잠깐 기도 같이 하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 살아계신 아버지 하나님, 저희를 구원해 주셔서 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời hàng sống đã cứu vớt chúng con. 저희를 사랑하시고 하나님의 뜻을 보여서 저희에게 바른 길을 갈 수 있게 해주신 것 또한 감사를 드립니다. Chúng con lại cảm tạ ơn Chúa một lần nữa vì Chúa cho chúng con được thấy ý muốn của Chúa và được sống dẫn dắt theo lời của Chúa. 저희의 무지한 마음을 또 주님의 지혜로 밝게 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cho tấm lòng không hiểu biết của chúng con, sự khôn ngoan của Chúa. 저희에게 분별력을 주셔서 주님의 길이 어떤 길인지 알 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài cho chúng con khả năng biết phân biệt để biết được đâu là con đường của Chúa. 주님은 언제나 옳으시고 주님은 언제나 선하십니다. Chúa là đấng luôn đúng đắn và luôn thiện lành. 우리에게 믿음을 더해 주셔서 하나님을 의지하고 따를 수 있는 힘을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban thêm cho chúng con đức tin để cho chúng con có thể luôn dựa dẫm và đi theo Chúa. 우리가 나그네 같은 인생을 살고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang sống một cuộc đời giống như nữ khách. 주님께서 허락하신 이 시간 동안 귀한 일을 하다가 주님을 만날 수 있도록 Và 도와주시옵소서. nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống đời sống này một cách quý báu cho đến khi gặp Chúa. 세상에서 우리에게 맡겨 주신 일 또한 우리가 충성되게 할 수 있도록 도와주시고 Và nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để cho công việc mà chúng con đang được giao phó cũng có thể làm một cách siêng năng và trung tín. 또한 하늘의 일, 영원한 일에 대해 소망을 품고 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và đồng thời nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con mang theo niềm hy vọng để hướng về những công việc ở trên trời. 내일부터 시작되는 귀한 전도 집회에 함께해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng trong đợt hội thảo kinh thánh quý báu bắt đầu từ ngày mai. 또 이번에 참석을 약속한 귀한 영혼들이 있습니다. Và lần này cũng có những linh hồn quý báu đã hứa đến hội thảo. 이 베트남의 귀한 영혼들에게 역사해 주셔서 Nguyện xin Chúa Ngài làm việc ở trong những linh hồn quý báu ở Việt Nam này 또 집회에 참석할 수 있도록 도와주시옵소서. để mọi người có thể tham gia được hội thảo kinh thánh. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 열왕기 하를 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Các Vua 2 ạ. 열왕기하 6장입니다. Các Vua 2 đoạn 6 ạ. Các Vua 2 đoạn 6 ạ. 열왕기하 6장 Các Vua 2 đoạn 6 ạ. 24절. Câu 24 ạ. 이후에 아람 왕 베나닷이 그 온 군대를 모아 올라와서 사마리아를 에워싸니 Nhưng ít lâu sau, Ben-Hadad, vua Aram, tập hợp toàn quân kéo lên bao vây thành Samari. 아람 사람이 사마리아를 에워싸므로 성중이 크게 줄여서 나귀머리 하나에 은 80세겔이요 화푼테 4분의 1갑에 은 5세겔이라. Vì thành bị bao vây lâu ngày nên ở Samari xảy ra nạn đói trầm trọng đến nỗi một đầu lừa bán 80 miếng bạc và một bát nhỏ phân bồ câu bán 5 miếng bạc. 7장 1절입니다. Đoạn 7 câu 1 ạ. 엘리사가 가로되 여호와의 말씀을 들을지어다 여호와께서 가라사대 내일 이맘때에 사마리아 성문에서 고운 가루 한 스아에 한 세겔을 하고 보리 두 스아에 한 세겔을 하리라 하셨느니라. Elise nói: Hãy nghe lời của Đức Giê-hô-va. Đức Giê-hô-va phán thế này: Ngày mai vào giờ này tại cổng thành Samari 7 lít bột lọc sẽ bán 11 gam bạc và 14 lít lúa mạch cũng bán 11 gam bạc. 엘리사 선지자가 활동할 당시에 Vào thời điểm mà nhà tiên tri Elise hoạt động 사마리아에 큰 전쟁이 있었고 기근이 있었습니다. ở tại Samari đã xảy ra trận chiến tranh lớn và dẫn đến một nạn đói lớn 아람 왕 베나닷이 사마리아 성을 포위했습니다. Lúc đó vua Ben-Hadad của nước Aram đã bao vây thành Samari 그래서 성중에 많은 사람들이 이제 굶주리는 일들이 생겼죠. và đã xảy ra việc là trong thành đó đã có nhiều người phải chịu đói 여기 25절에 보시면요. Ở trong câu 25
나귀 머리 하나에 은 80세겔입니다. Đến nỗi mà một đầu lừa bán 80 miếng bạc à? 나귀는 부정한 짐승이라 먹지 않습니다. Vì con lừa là động vật không thanh sạch nên người ta không có ăn thịt lừa à? 게다가 머리에는 먹을 게 별로 없어요. Và thêm vào đó thì phần đầu là phần không có cái gì để ăn mấy à? 이 1세겔은 Một miếng bạc ở đây à? 4일치 임금입니다. Một miếng bạc chính là tiền công làm việc trong 4 ngày à? 80세겔이면은 Mà 80 miếng bạc tức là tương đương với bao nhiêu ạ? 몇 일치 연봉이에요? Là tương đương몇 với 일치 bao 일봉이에요? nhiêu ngày làm việc đây ạ? 거의 연봉이죠, 연봉. Gần như là lương cả một năm luôn đúng không ạ? 그러니까 너무 먹을 것이 없기 때문에 Vì họ quá là không có cái gì để ăn à? 나귀 머리 같은 정말 먹을 것도 없고 쓸모도 없는 그런 것들도 너무 비싸죠. Nên là kể cả là một cái đầu lừa không có cái ăn gì mấy ạ, không đáng gì mấy nhưng mà vẫn lại bán với cái giá là 80 miếng bạc ạ. 여기 하푼테라는 게 나오는데요. Và ở đây có nói đến cái phân bổ câu đúng không ạ? 하푼테는 비둘기 똥을 말하는 겁니다. Phân bổ câu ạ. 그런데 뭐 사람이 비둘기 똥을 먹을 수는 없죠. Nhưng mà con người thì không thể nào mà ăn phân bổ câu được đúng không ạ? 예루살렘에 이 비둘기 똥같이 생긴 하얗게 생긴 그런 식물이 있었다 그래요. Thấy bảo rằng là ở tại Israel thì có một loại thực vật nó màu trắng giống như là phân bổ câu ạ. 그걸 먹었다는 얘기입니다. Tức là ý nói ở đây là họ đã ăn cái loại đó ạ. 29절 보시죠. Câu 29 à. 우리가 드디어 내 아들을 삶아 먹었더니 이튿날에 내가 이르되 내 아들을 내라 우리가 먹으리라 하나 저가 그 아들을 숨겼나이다. Vậy chúng tôi đã nấu con tôi và ăn thịt nó. Hôm sau tôi nói với bà ấy, hãy đem con chị ra đây để chúng ta ăn thịt nó, nhưng bà đã giấu con mình. 조금 내려주시죠. 심지어는요 자녀 고기를 먹는 일까지 벌어졌습니다. Thậm chí là đã xảy ra cả việc là họ ăn con cái của mình à? 실제 있었던 일이거든요. Đây là chuyện xảy ra có thật à? 그래서 성 안에 모든 사람들이 이제 굶어 죽게 되는 그런 상황이 생긴 겁니다. Ở đây đã xảy ra việc là ở trong thành khiến cho nhiều người đang rơi vào tình cảnh là không có cái ăn à? 그런데 여기에 문둥병자들이 등장을 합니다. Nhưng mà ở trong này có xuất hiện những người bị phong hủi à? 7장 3절. Đoạn 7 câu 3. 성문 어귀에 문둥이 네 사람이 있더니 서로 말하되 우리가 어찌하여 여기 앉아서 죽기를 기다리랴. Lúc ấy tại lối vào cổng thành có 4 người phong hủi, họ nói với nhau, tại sao chúng ta cứ ngồi đây chờ chết? 우리가 성에 들어가고자 할지라도 성중은 줄이니 우리가 거기서 죽을 것이요 여기 앉아 있어도 죽을지라. 그런즉 우리가 가서 아람 군대에게 항복하자. 저희가 우리를 살려두면 살려니와 우리를 죽이면 죽을 따름이라 ha고. Nếu vào thành thì chúng ta sẽ chết đói ở đó vì trong thành đang có nạn đói. Còn nếu cứ ngồi đây thì chúng ta cũng sẽ chết. Vậy bây giờ chúng ta hãy qua trại quân Aram và hàng phục chúng. Nếu chúng để chúng ta sống thì chúng ta sẽ sống. Còn nếu chúng giết đi thì đằng nào chúng ta cũng chết đó thôi. 이 문둥이들은 성 밖에서 살고 있었습니다. Những người bị phong hủi này thì đang sống ở ngoài thành à? 문둥병은 전염병이 있기 때문에 같이 살 수가 없어요. Vì bệnh phong hủi là bệnh truyền nhiễm nên họ không có thể sống cùng với người bình thường ở bên trong ạ. 그래서 성문 어귀에 이제 사는 겁니다. Bởi vậy nên họ đã phải sống ở ngoài thành ạ. 문둥병자들의 가족들이 음식을 갖다 주고 Và những người bị bệnh phong hủi này phải được gia đình mang đồ ăn ra cho ạ. 또 지나가는 사람들에게 먹을 것을 구걸해서 이제 얻어먹고 그렇게 사는 겁니다. Hoặc là phải xin đồ ăn của người qua đường để mà sống ạ. 그런데 성 중에서 줄이고 있기 때문에 이 문둥병자들도 먹을 게 없어요. Tuy nhiên ở chính trong thành người ta cũng đang phải chịu đói ạ. Vì thế nên là những người bị phong hủi ở ngoài thành này cũng không có cái gì để ăn ạ. 그래서 이 문둥이들이 이제 결정을 합니다. Vì thế nên là những người phong hủi này đã quyết định 우리가 아람 군대 진영에 들어가자. chúng ta hãy đi đến trại quân của Aram. 항복하자는 거죠. Tức là chúng ta hãy đến đấy và đầu hàng họ. 어차피 성중에 들어가도 Đằng nào, bởi vì là đằng nào vào trong thành thì cũng chết. 먹을 게 없고 Vì không có cái đó, vì không có cái ăn ạ. 아람 군대 진영에 들어가면 죽을 수도 있어요. Và đi qua trại quân của Aram thì cũng có thể chết ạ. 이스라엘 사람이니까 전쟁 중이니까. Vì lúc đấy thì họ đang chiến tranh ạ. 그래서 마음을 먹고 들어갑니다. 아람 진으로 들어갑니다. Thì thế nên lúc đó họ đã quyết tâm ở trong lòng và đi đến trại quân của Aram ạ. 그런데 하나님이
이때 기적을 일으키셨어요. Tuy nhiên lúc này Đức Chúa Trời đã làm cho kỳ tích xảy ra. 네, 5절입니다. Câu 5 ạ. 아람 진으로 가려 하여 황혼에 일어나서 아람 진가에 이르러 본즉 그곳에 한 사람도 없으니. Vào lúc chạng vạng, các người phong hủi lên đường đến trại quân Aram, nhưng khi đến đầu trại quân thì họ chẳng thấy ai ở đó cả. 이에 주께서 아람 군대로 병거 소리와 말소리와 큰 군대의 소리를 듣게 하셨으므로 아람 사람이 서로 말하기를 이스라엘 왕이 우리를 치려하여 햇사람의 왕들과 애굽 왕들에게 값을 주고 저희로 우리에게 오게 하였다 하고. Vì Chúa đã khiến quân Aram nghe tiếng xe, tiếng ngựa chiến và tiếng một đạo quân rất lớn, nên chúng nói với nhau rằng: kia, vua Israel đã thuê các vua Hethit và Ai Cập đến đánh chúng ta. 황혼에 일어나서 도망하되 그 장막과 말과 나귀를 버리고 진을 그대로 두고 목숨을 위하여 도망하였습니다. Vậy chúng liền trỗi dậy và chạy trốn lúc chạng vạng, bỏ lại các lều trại, ngựa và lừa, chúng để nguyên doanh trại mà chạy trốn cứu mạng. 죽으면 죽겠다 하고 아람 진으로 갔는데 Những người phong hủi này đã đi đến trại quân với quyết tâm đó là nếu phải chết thì chết à. 거기에 사람이 없는 거예요. Nhưng mà đến đó thì lại thấy là không có người à. 아람 군대가 어떤 일이 있었는지 다 철수하고 없어졌습니다. Họ không biết là trại quân Aram này đã xảy ra chuyện gì mà tất cả những người này thì đều đã rút quân. 예, 하나님이 큰 군대의 소리를 듣게 하신 겁니다. Đức Chúa Trời đã khiến cho quân Aram nghe thấy tiếng một đạo quân lớn 그게 얼마나 무서웠는지 và điều đó đáng sợ đến mức nào. 그 군대 진영에 있는 모든 것을 버리고 그대로 철수했습니다. Điều đó làm họ sợ đến mức nào mà họ đã bỏ lại tất cả mọi thứ của mình ở trại quân rồi cứu mạng mình chạy trốn à? 음식도 그대로 두고요. Họ để lại nguyên đồ ăn ở đấy à? 귀중품도 그대로 두고요. Kể cả những cái đồ vật báu vật quý của họ cũng để ở đấy à? 모든 군수 물자를 다 버리고 도망갔습니다. Họ đã bỏ hết mọi lại những cái đồ vật quý báu và 그래서 rồi đi à? 이 Chạy trốn à? 문둥이들이 거기서 남겨진 먹을 것들을 충분하게 먹었습니다. Những người bị phong hủi này đã được ăn no nê ở trong trại quân bởi những cái mà được để lại à? 그리고 귀중품들을 막 숨겨놨습니다. Và họ đã đem những cái đồ vật quý có giá trị đi giấu à? 이제 생명을 건진 거예요. Những người này đã được cứu mạng à? 그런데 갑자기 이런 생각이 든 겁니다. Tuy nhiên lúc đó họ đã có suy nghĩ như thế này à? 9절 보시죠. Câu 9 à? 같이 읽어보실까요? Chúng 9절. ta cùng đọc ạ. Bây 문둥이가 giờ 서로 họ nói với 말하되 nhau, 우리의 chúng 소리가 ta đang 선치 làm điều không 못하도다. phải. Hôm nay 오늘날은 là 아름다운 ngày có 소식이 tin 있는 lành 날이거늘 mà chúng ta 우리가 nghĩ rằng 잠잠하고 sao? 있도다. Nếu chúng ta đợi đến 만일 rạng đông 밝은 thì 아침까지 hình phạt chắc 기다리면 sẽ đổ trên 벌이 chúng ta. 우리에게 Vậy chúng 미칠지니 ta 이제 đi 떠나 báo tin này 왕궁에 cho hoàng 가서 gia. 보하자 하고. 자, 문둥이들이 이제 생명을 건졌습니다. Những người bị phong hủi này thì đã được cứu mạng à? 그리고 전리품도 많이 얻었기 때문에 Và bởi vì họ đã lấy được nhiều chiến lợi phẩm à? 그래서 되게 기뻤을 거예요. Nên là có lẽ rằng họ đã rất vui à? 그런데 시간이 지나면서 이런 생각이 든 겁니다. Tuy nhiên chỉ không lâu sau thì họ đã có suy nghĩ này à? 성중은 지금 굶어 죽고 있잖아요. Trong thành bây giờ họ đang chết đói đúng không ạ? 먹을 것이 없습니다. Họ không có cái ăn. 돈이 있어도 먹을 걸 구할 수가 없어요. Dù có tiền cũng không có cái để ăn à? 그 심지어 자녀를 잡아먹는 일까지 벌어지고 있습니다. Thậm chí là trong thành còn xảy ra việc là người ta giết chính con mình để làm thịt à? 예. 우리 소희가 선치 못하다. Nên họ nói rằng chúng ta đang làm điều không phải. 우리 가족들과 형제들이 굶고 있는데 Trong khi trong thành anh em, bạn bè của chúng ta đang chết đói. 내가 잠잠하고 있는 것이 큰 죄다 이 말이에요. Nhưng việc chúng ta đang nín lặng như thế này, đó là tội lớn. 오늘날은 아름다운 소식이 있는 날이거든요. Hôm nay là ngày có tin lành. 이 문둥이들은요 아름다운 소식을 갖고 있었습니다. Những người bị phong hủi này đã mang theo tin tức tốt lành à? 무엇이 아름다운 소식일까요? Tin tức tốt lành ở đây là tin tức gì đấy ạ? 내가 투자한 것이 성공해서 많은 돈을 벌었습니다. Mình đầu tư và cái số tiền đầu tư này của mình đã được nhân lợi lên và kiếm được nhiều lợi à? 그것도 좋은 소식이죠. Cái đó cũng là tin tốt đúng không ạ? 근데 더 아름다운 소식이 있죠. Nhưng còn có tin tốt đẹp hơn nữa à? 여기서 말하는 아름다운 소식은 Tin lành, tin tức tốt lành ở đây đang nói đến à? 생명을 건지는 소식입니다. Đó là tin tức mà cứu sống sinh mạng à? 병에 걸린 사람이 그 모든 병이 치료됐다는 그 소식을 들을 때 얼마나 아름답겠어요. Khi mà người bị bệnh được nghe tin rằng mọi bệnh tật của mình đã được chữa khỏi thì đó là một tin lành, tin tức tốt đẹp biết bao à?
전쟁하다가 붙잡혀서 포로로 있는 그 사람이 전쟁이 끝났다는 소리를 들을 때 그것이 아름다운 소식이에요. Đối với người mà bị bắt làm tù binh do chiến tranh thì tin tức mà chiến tranh đã kết thúc thì đó là cái tin tức tốt lành nhất 또 재판 중에 있는 죄인이 무죄 판결을 받을 때 그 소식이 얼마나 아름답겠습니까? Hay đối với một tội nhân đang bị phán xét trước tòa nhưng mà khi được tuyên án rằng vô tội thì đó là tin tức tốt đẹp biết bao 그 아름다운 소식을 말하는 거예요. Ở đây đang nói về tin tức tốt đẹp, tin lành này 이 아름다운 소식은요, 생명을 건지는 소식입니다. Tin lành này là tin lành cứu vớt sinh mạng 여기 양식이 많이 있다. Ở đây có nhiều đồ ăn. 그 소식을 전해주면 Họ chỉ cần truyền giao tin tức này thôi 많은 사람들이 생명을 건질 수가 있잖아요. thì có thể cứu vớt được sinh mạng của rất nhiều người đúng không ạ? 그 아름다운 소식을 말하는 겁니다. Ở đây tin lành này là đang nói về tin này 다른 번역본에는 좋은 소식이라고 돼 있습니다. Ở trong một bản dịch khác thì còn gọi dịch đây là tin tức tốt 예. 영어로는 good news입니다. Trong tiếng Anh thì gọi là good news 복음입니다, 복음. Là tin lành 예. 복음. Tin lành 복된 소식. 그죠? Tin tức tốt lành đúng không ạ? 자, 우리에게도 아름다운 소식이 있어요. Chúng ta cũng có tin lành. 이사야 40장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 40 이사야 40장 Ê-sai đoạn 40 9절입니다. Câu 9 아름다운 소식을 시온에 전하는 자여, 너는 높은 산에 오르라. 아름다운 소식을 예루살렘에 전하는 자여, 너는 힘써 소리를 높이라. 두려워 말고 소리를 높여 유다의 성읍들에 이르기를 너희 하나님을 보라 하라. Ai giao tin lành cho Sion, hãy lên trên núi cao. Ai giao tin lành cho Jerusalem, hãy ra sức cất tiếng lên. Hãy cất tiếng lên, đừng sợ. Hãy bảo các thành của Juda rằng đây là Đức Chúa Trời của các ngươi. 아름답도다. 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여 함과 같으니라. 로마서 10장 15절에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 10 câu 15 có nói bàn chân của những người truyền giao tin lành thật xinh đẹp biết bao. 우리 그리스도인들에게 뭐라고 말씀하셨습니까? Cơ đốc nhân chúng ta đã được nói là gì 아름다운 소식을 전하는 자들이라고 했습니다. Được nói là những người truyền giao tin lành thật xinh đẹp biết bao. 이 문둥이들의 모습을 통해서 Thông qua hình ảnh của những người bị phong hủi này 우리의 모습도 발견할 수가 있는 겁니다. chúng ta cũng có thể phát hiện thấy được hình ảnh của chúng ta. 우리에게는 아름다운 소식이 있어요. Chúng ta có tin tức tốt lành 아름다운 소식. Tin lành 영혼을 구원할 수 있는 귀한 소식입니다. Đó chính là tin tức quý báu có thể cứu vớt được linh hồn 우리가 잠잠하고 있도다. Chúng ta đang nín lặng. 이 문둥병자들은요. Những người phong hủi này 생명을 건졌습니다. đã được cứu vớt mạng sống 물론 알리지 않아도 돼요. Đương nhiên là họ cũng có thể là không cho người khác biết 그런데 잠잠하고 있다는 것은 죄가 된다니까요. Tuy nhiên cái việc mà họ nín lặng nó trở thành tội 이 문둥병자들은요 혼자서 살 수가 없어요. Những người bị phong hủi thì họ không thể sống một mình được 문둥이를 살리기 위해서 가족들이 먹을 것을 Để có 전해준다니까요. thể cứu vớt người bị phong hủi thì gia đình phải cung cấp đồ ăn cho họ 누군가가 도와줘야 문둥병자들 살 수 있습니다. Phải có ai đó giúp đỡ thì những người bị phong hủi này mới có thể được sống 그러니까 이 문둥병자들은 어느 정도 받은 그런 은혜가 있는 사람들이에요. Vì thế nên những người bị phong hủi này là những người đã đón nhận được ân điển nào đó rồi 그 은혜를 갚을 기회가 온 겁니다. Đây là cơ hội họ có thể báo đáp ân điển này 그런데 잠잠하고 있으면 안 되죠. Tuy nhiên nếu họ lại nín lặng thì không được đúng không 자기들은 생명을 건졌는데 Trong khi bản thân họ đã được cứu sống 그렇다고 해서 잠잠하고 있으면 Nhưng mà họ lại nín lặng 그 되겠습니까? Như vậy có được không 안 되는 거죠. Không được 예, 다시 열왕기하 7장을 돌아가 보세요. Chúng ta cùng mở lại sách Các vua 2 đoạn 7 열왕기하 7장 Các vua 2 đoạn 7 9절입니다. Câu 9 문둥이가 서로 말하되 우리의 소위가 선치 못하도다. 오늘날은 아름다운 소식이 있는 날이거늘 우리가 잠잠하고 있도다. 만일 밝은 아침까지 기다리면 벌이 우리에게 미칠지니 이제 떠나 왕궁에 가서 고하자 하고.
Bấy giờ họ nói với nhau, chúng ta đang làm điều không phải, hôm nay là ngày có tin lành mà chúng ta nín lặng sao? Nếu chúng ta đợi đến rạng đông thì hình phạt chắc sẽ đổ trên chúng ta. Vậy chúng ta hãy đi báo tin này cho hoàng gia. 예. 우리의 소위가 선치 못하도다. Chúng ta đang làm điều không phải. 성경에서 말하는 선은요. Cái điều thiện mà Kinh Thánh đang nói đến 물론 도덕적인 선도 있습니다. đương nhiên là cũng có cái điều thiện về mặt đạo đức 근데 가장 큰 선은 뭐냐? 복음을 전하는 겁니다. Nhưng mà điều thiện tốt nhất ở đây đó chính là gì ạ? Đó chính là việc truyền giao tin lành 복음을 전하는 것이 선이라고 돼 있습니다. Việc truyền giao tin lành được nói là điều thiện 우리 안에 너희 안에 선한 일을 시작하신 하나님이라고 했습니다. Ở trong Kinh Thánh đã nói là Đức Chúa Trời là đấng bắt đầu sự thiện lành trong anh 우리에게 em. 복음을 전해 주신 그 하나님은 가장 큰 선을 행하신 거예요. Đức Chúa Trời đấng truyền giao tin lành cho chúng ta là đấng thiện lành nhất 그리고 우리에게도 선한 일을 하기를 원하십니다. Và Chúa mong muốn chúng ta cũng làm điều thiện lành 잠잠하고 있는 것은 선치 못한 거예요. Cái việc mà nín lặng đó là điều không phải 이 문둥병자들이 이 소식을 전하려고 하면요, 굉장히 피곤했을 겁니다. Nếu như mà để những người phòng ngủi này truyền giao tin tức này thì đó là một điều mệt mỏi 예, 지금은 밤이에요, 밤. Bởi vì bây giờ là ban đêm 해가 저물었습니다. Lúc này thì mặt trời đã lặn rồi 밤에는 쉬어야 돼요, 그죠? Và ban đêm thì phải nghỉ ngơi đúng không 아, 내일 전하자, 내일. Họ có thể nghĩ rằng là thôi để mai đi. 일단 좀 쉬고 Trước tiên là đêm nay nghỉ tí đã. 내일. Mai là. 그러면요, Nếu vậy 많은 thì 사람들이 죽을 겁니다. Nếu vậy thì trong đêm đó sẽ có rất nhiều người phải chết 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao 지금도 사람들이 죽어가고 있는데 Bởi vì bây giờ trong thành đang có những người đang chết rồi 내일 하자, 내일. Nhưng mà họ lại nói rằng để mai đi. 그런데 이들은 Nhưng mà những người này 그 마음의 양심의 가책을 받은 즉시로 성 안으로 들어갔습니다. ngay khi lương tâm cắn rứt thì họ đã đi vào thành để báo tin tức này 미루지 않았습니다. Họ đã không đẩy lùi việc này 이 마귀가 있잖아요. Chẳng phải là ma quỷ, có ma quỷ sao 마귀가 실제 있습니다. Thực tế có ma quỷ đấy 아마 우리 한 사람 한 사람, 그리스도인 한 사람 한 사람을 쫓아다니는 마귀들이 있을 거예요. Có lẽ rằng đối với mỗi cá nhân cơ đốc nhân chúng ta thì sẽ có những con ma quỷ đuổi theo chúng ta riêng 그리스도인 한 사람 한 사람을 따라다니는 천사도 있습니다. Và cũng có những thiên sứ đi theo mỗi cơ đốc nhân chúng ta 예. 과거에 마귀들은요, 예수님을 죽이고 또 그리스도인들을 죽였습니다. Ma quỷ ở trong quá khứ đã giết Đức Chúa Giêsu và giết nhiều cơ đốc nhân 그리스도인들이 전도하지 못하도록 핍박했어요. Và nó bắt bớ để cho các cơ đốc nhân không có thể truyền giảng được 그런데 그리스도인들은 핍박을 당하면 당할수록 Tuy nhiên khi các cơ đốc nhân càng bị bắt bớ bao nhiêu 더 열심히 전도하는 거예요. thì càng truyền giảng chăm chỉ bấy nhiêu 죽어도 전도하는 거예요. Dù có chết cũng truyền giảng 그래서 마귀들이 전략을 바꿨답니다. Vì thế nên ma quỷ đã thay đổi chiến lược 이제는 평화롭게 그런 전략을 바꿨어요. Giờ đây ma quỷ đã thay đổi kế hoạch chiến lược của mình sang chiến lược hòa bình 예. 마음대로 전도해라. Cứ truyền giảng thoải mái đi, 열심히 해라. cứ chăm chỉ đi, 봉사도 하고 cứ vừa phục vụ nữa, 말씀 교제 다 열심히 해라. cứ chăm chỉ nghe lời của Chúa, chăm chỉ thông công đi. 그런데 Tuy nhiên 내일부터 하자. để mai đi, 오늘은 놀자. hôm nay chơi đã, 오늘까지 놀자. hồi chơi đến hôm nay thôi, 내일부터 bắt đầu từ mai hãy làm, 다음에 để sau đi, 내년에 할까? hay là để năm sau nhỉ? 내일 마귀예요, 내일 마귀. Là con ma quỷ của ngày mai 내일 하자. thôi để mai hãy làm. 우리 시대는 얼마든지 전도하기 쉬운 그런 시대가 됐습니다. Thời đại của chúng ta bây giờ là một thời đại có thể truyền giảng một cách dễ dàng bất cứ khi nào 과거에는 전도하면요, Còn ở trong quá khứ để mà truyền giảng 많은 손해를 받았어요. phải chịu rất là nhiều thiệt hại 많은 핍박을 받았습니다. phải chịu rất nhiều sự bắt bớ 전도에서 죽은 사람도 많이 있습니다. Và cũng đã có rất nhiều người chết khi truyền giảng 직업을 잃기도 하고요. Cũng có người là mất cả công việc 재산을 뺏기는 사람도 있었습니다. Có người còn bị cướp tài sản 예, 가족들에게 핍박을 받고 cũng bị gia đình bắt bớ 동네에서 핍박을 받는 그런 경우가 아주 흔했습니다. Và rồi là bị ở trong vùng người ta bắt bớ. Cái trường hợp như vậy nó là đã phổ biến trong ngày xưa. 우리 시대는 Còn thời đại của chúng ta bây giờ 마귀가 전략을 바꿨다니까요. ma quỷ đã thay đổi chiến lược rồi 평안한 시대로 만들어줬습니다. Ma quỷ đã biến thời đại của chúng ta trở thành một thời đại bình an 그런데 전도하기가 이렇게 편한데도
전도를 안 하는 시대가 됐습니다. Tuy nhiên trong một thời đại có thể truyền giảng ở trong một sự bình an như vậy, nhưng mà bây giờ lại thành một cái thời đại mà người ta không truyền giảng à? 그것은 선하지 못한 겁니다. Đó là điều không phải à? 우리가 받은 은혜를 생각해야 돼요. Chúng ta phải nghĩ đến ân điển mà mình đã nhận được à? 문둥병자들은 받은 은혜가 있었습니다. Những người bị phong ủi này họ cũng đã nhận được ân điển à? 귀찮지만 Mặc dù phiền phức à? 또 피곤하지만 Mặc dù cũng mệt à? 그걸 전하려고 했습니다. Nhưng mà họ đã có tấm lòng là đi vào luôn để truyền giao à? 우리가 전도하지 않는 이유를 한번 생각해 보세요. Chúng ta hãy thử nghĩ đến lý do mà chúng ta đang không truyền giảng là gì à? 정말 전도할 수 없는 그런 이유가 있을까요? Có thực sự là có lý do nào mà mình không thể truyền giảng không ạ? 전도하면 큰 손해를 받습니까? Có phải là khi mình truyền giảng thì mình sẽ bị thiệt hại lớn không ạ? 전도한다 그러면 누가 쫓아와서 죽입니까? Có phải là mình vì truyền giảng mà có ai đó đuổi giết mình không ạ? 그런 이유가 아니라고요. Nếu không phải là lý do như vậy đâu ạ. 사실은 우리가 마음이 없어서 전도 못하는 경우가 많을 겁니다. Thực tế là có nhiều trường hợp là do mình không có tấm lòng nên không truyền giảng ạ. 또 열심이 없어서 또 부지런하지 못해서 Vì mình 전도 không 안 chăm 하는 그런 경우가 많을 거예요. và cũng có nhiều trường hợp, có lẽ là có nhiều trường hợp vì không siêng năng, không chăm chỉ nên không truyền giảng ạ. 그런데 그것이 하나님 보시기에는 Tuy nhiên- 악한 것이 될 수 있어요. Tuy nhiên điều đó có thể trở thành điều ác trong mắt Đức Chúa Trời ạ. 이사야 56장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 56 ạ. 이사야 56장 Sách Ê-sai đoạn 56 ạ. 이사야 56장 10절입니다. Ê-sai đoạn 56 câu 10 ạ. 그 파수꾼들은 소경이요 다 무지하며 벙어리 개라 능히 짓지 못하며 다 꿈꾸는 자들이요 누운 자요 잠자기를 좋아하는 자니. Tất cả những kẻ canh giữ của Israel đều đuôi mù, không biết gì cả. Tất cả chúng đều là chó câm, không biết sủa, chỉ mộng mơ, nằm dài và ham ngủ. 여기 파수꾼이 나옵니다. Ở trong này có nói đến người canh giữ. 파수꾼은요 지키는 자들이고 Người canh giữ là những người bảo vệ, 또 위험을 경계하는 자들이죠. là những người cảnh giác với nguy hiểm, đúng không 어떤 ạ? 위험이 있을 때 그것을 감지하고 알려야 되는 책임이 있는 사람들입니다. Người canh giữ là những người có trách nhiệm khi mà phát hiện những điều nguy hiểm thì họ sẽ phải giám sát và cho những người trong thành biết ạ. 모든 그리스도인들은 파수꾼의 역할, Mọi cơ đốc 파수꾼의 nhân, 직분을 받은 거예요. mọi cơ đốc nhân đều đã nhận được chức vụ đó là người canh gác ạ. 에스겔도 Kể cả Ê-xê-chiên 하나님이 파수꾼으로서 에스겔을 불렀습니다. đã kêu gọi Ê-xê-chiên với tư cách là một người canh giữ ạ. 이사야도 마찬가지예요. Đối với Ê-sai cũng vậy ạ. 예수님도 마찬가지예요. Đức Chúa Giêsu cũng vậy ạ. 그런데 여기 파수꾼들은 소경이라고 했습니다. Tuy nhiên những người canh giữ ở đây lại được gọi là những kẻ đuôi mù ạ. 다 무지하며 벙어리 개라. Đều là những kẻ đuôi mù, đều là chó câm không biết sủa. 예. 위험을 봐야지만 감지할 수 있잖아요. Phải thấy được cái điều nguy hiểm thì mới có thể giám sát, đúng không ạ? 밤에 Ban đêm ạ, 모든 사람들이 자고 있을 때 là lúc mọi người đang ngủ ạ. 성 외곽에서 높은 곳에서 파수꾼이 성을 지킵니다. Thì những cái người canh giữ ạ sẽ ở bên trên thành và canh giữ những điều nguy hiểm ạ. 예, 밤에도 적들이 쳐들어올 수 있잖아요. Bởi vì vào ban đêm ạ thì kẻ địch cũng có thể đến tấn công ạ. 그러니까 성을 지키는 거예요. Nên là những người canh giữ thì sẽ 근데 bảo vệ thành ạ. 어떻게 소경을 파수꾼으로 세울 수가 있겠습니까? Nhưng mà làm sao họ có thể lập cái người đuôi mù làm người canh giữ được ạ? 있으나 마나인 거죠. 파수꾼이 거기 서 있으나 마나 지킬 수가 없어요. Người canh giữ đuôi mù mà đứng đấy thì không thể nào mà canh giữ được, đúng không ạ? 예, 그리스도인들은 볼 수 있어야 됩니다. Cơ đốc nhân phải thấy được ạ. 예, 무엇이 중요한 것인지 볼 수 있어야 Cơ 됩니다. đốc nhân phải thấy được cái điều gì là quan trọng ạ. 영적인 눈이 깨어 있어야 됩니다. Đôi 밝아야 mắt 됩니다. thuộc linh của mình phải được mở ra, phải sáng ạ. 그들은 다 벙어리 개라고 했습니다. Chúa đã nói tất cả chúng đều là chó câm ạ. 개는요 집을 잘 지키잖아요. Con chó thì nó sẽ phải giữ nhà, đúng không 근데 ạ? 짖지 못하는 개가 어떻게 집을 지키겠어요? Nhưng con chó mà không biết sủa thì làm sao mà giữ nhà được ạ? 짖지를 못해요. Nó không thể sủa ạ. 이것이 잠잠하는 겁니다. Không sủa thì không có thể giữ nhà được. Đây đó chính là cái việc ngủ ạ. 말하지 못하는 거예요. Là không biết nói à? 파수꾼의 역할은 받았는데 Mặc dù mình đã nhận được vai trò
đó là người canh gác à? 보지 못하고 말하지 않는 겁니다. Nhưng mình lại không nói và cũng không có xem à? 이들은 다 꿈꾸는 자입니다. Những người này đều chỉ là những kẻ mộng mơ. 이 하나님이 주신 그런 뜻을 보고 하나님 주신 그 일을 해야 되는데 Mình cần phải nhìn vào công việc mà Đức Chúa Trời đã cho mình thấy và làm công việc đó à? 이 세상 꿈을 꾸고 있는 거예요. Nhưng mà mình lại cứ mộng mơ với những giấc mơ thế gian à? 야, 세상에서 이렇게 하고 저렇게 하고 싶다. Mình muốn là được trở thành như thế này, như thế kia ở trong thế gian. 돈을 많이 벌어서 Mình phải kiếm nhiều tiền, 집도 사고 rồi mua nhà, 차도 사고 mua xe. 한번 잘 살아보자. Mình cũng muốn sống mình cũng thử muốn sống một cái cuộc đời sung túc xem sao. 세상 사람들은 다 꿈을 꾸고 있다니까요. Những người thế gian thì đều mộng mơ à? 시편 78편에 보면은 Ở trong sách Thi Thiên đoạn 78 à? 사람들이 장수하고 돈을 많이 벌고 Con người ta thì muốn được trường thọ, muốn kiếm được nhiều tiền. 하나님 왜 믿지 않는 사람들이 저렇게 잘 돼갑니까? Và trong đấy thì có đặt câu hỏi là tại sao những người không tin vào Đức Chúa Trời thì lại được như vậy, được tốt như vậy. 거기 쭉 읽어보면요. Nên nếu như chúng ta đọc một lượt nội dung đó ạ, 그 사람들이 잠을 깰 때가 나온다고 돼 있어요. ở trong đấy thì có đến phần nội dung đó là sẽ đến lúc họ sẽ tỉnh khỏi giấc mộng à? 잠을 깰 때가 있습니다. Sẽ đến lúc mà họ tỉnh ngủ à, tỉnh mộng à? 사람들이 이 세상이 전부인 것처럼 그렇게 살아갑니다. Những người thế gian sống và cứ nghĩ rằng thế gian này là tất cả. 이 세상에서 많은 꿈을 꾸죠. Nên là họ có nhiều giấc mơ, đúng không ạ? Ở trong thế gian này. 이 세상에서 성공하는 것이 꿈입니다. 꿈. Giấc mơ của họ đó chính là thành công ở trong thế gian này à? 그런데 그것이 깰 때가 있습니다. Tuy nhiên sẽ đến lúc mà phải tỉnh mộng 그 à? 주님을 만날 때예요. Đó là lúc mà gặp Chúa à? 모든 꿈이 깨집니다. 그때는. Lúc đó là mọi giấc mơ, mọi giấc mộng sẽ bị 그런데 phá vỡ à? 우리 그리스도인들이 Cơ đốc nhân chúng ta, 그런 꿈을 꾸고 살아가면 안 된다 이거예요. tức là cơ đốc nhân chúng ta mà đem theo những giấc mộng như vậy mà sống thì không được à? 꿈꾸는 자입니다. 꿈꾸는 자. Như vậy là những kẻ mộng mơ à? 꿈속에서 아무리 좋은 일이 있다 하더라도 Cho dù trong giấc mơ của chúng ta có điều gì tốt đẹp đến mấy đi nữa à? 그게 무슨 소용이 있겠어요? Thì nó có tác dụng gì à? 꿈이 깨면 아무것도 아닙니다. Bởi vì khi mà tỉnh mộng rồi thì những điều đó nó không có là gì cả. 이들은 누운 자요 잠자기를 좋아하는 자니 Những người này là những kẻ nằm dài và ham ngủ. 게으르면 Nếu như lười biếng à 전도하기 어렵습니다. thì khó để mà truyền giảng được à? 전도는 참 열심히 필요한 일이잖아요. Truyền giảng là việc cần có sự chăm chỉ đúng không ạ? 평소에도 부지런히 전도할 사람들을 돌아봐야지만 Kể cả bình thường ạ, phải liên tục siêng năng nhìn vào những cái người mà mình đang truyền giảng ạ, 전도할 수 있잖아요. thì mới có thể truyền giảng được đúng không ạ? 우린 전도 집회 앞두고 전도합니까? Có phải là chúng ta truyền giảng chỉ đúng lúc khi mà đứng trước ngay hội thảo kinh thánh không ạ? 전도 집회에 초대하는 것이 전도입니까? Có phải việc truyền giảng là chỉ mời đến hội thảo kinh thánh không ạ? 그것은 마지막에 해야 될 일이고 Đó chính là cái bước, đó chỉ là cái bước cuối cùng của việc truyền giảng thôi ạ. 전도라는 것은 Còn 평소에 việc 하는 거죠. truyền giảng là bắt đầu từ thường nhật rồi ạ. 좋은 관계를 유지하는 것 그게 전도입니다. Cái việc mình duy trì mối quan hệ tốt với người đó, đó là việc mình đang truyền giảng ạ. 빛과 소금의 역할을 하는 것이 전도입니다. Cái việc mà mình giữ đúng vai trò của muối và ánh sáng, đó là việc mình truyền giảng ạ. 빛과 소금 Ánh sáng và muối à? 둘 다요. 맛을 내려면은 희생이 필요하죠. Để có thể tạo gia vị thì cần phải có sự hy sinh đúng không ạ? 소금이 녹아야지 맛을 낼 수 있고 Muối phải tan ra thì nó mới có vị à? 초가 녹아야지만 빛을 낼 수 있습니다. Cái đèn nó phải chảy ra, cái nến nó phải chảy ra thì nó mới phát ra ánh sáng được đúng không ạ? 지금 이 등불도 에너지를 지금 발산하고 있는 거잖아요. Kể cả cái ánh đèn này cũng là nó đang tỏa ra cái năng lượng đúng không ạ? 그러니까 이 전기세가 나가잖아요. 전기세가. Thế nên là mới tốn tiền điện đúng không ạ? 사람 없을 때는 불을 꺼야 됩니다. Khi mà không có người thì phải tắt điện đúng không ạ? 빛과 소금의 역할을 한다는 것은 Cái việc mà đóng vai trò của muối và ánh sáng 자기 에너지를 쓰는 거예요. đó chính là việc mình sử dụng năng lượng của mình 내가 손해 볼 것 생각하면 Nếu như mà mình nghĩ đến việc là mình sẽ bị thiệt hại 빛과 소금의 역할을 못 합니다. thì mình sẽ không có thể đóng vai trò của muối và ánh sáng được 전도는 평소에 하는 겁니다. Việc truyền giảng là từ thường nhật, từ trong thường nhật 부지런하게
주변을 돌아봐야 전도할 수 있습니다. Mình cần phải siêng năng chăm chỉ trong việc nhìn nhận xung quanh thì mới có thể truyền giảng được. 그래서 관계가 만들어지고 Bởi vậy nên là mình cần phải tạo ra mối quan hệ. 또 그리스도인으로서 향기를 맡게 한 다음에 Và sau khi cho người đó được tận hưởng mùi hương thơm của Đấng Christ, 전도 hương thơm, 집회에 초대할 수 있죠. thì mình mới có thể mời người đó đến hội thảo kinh thánh, đúng không ạ? 오늘날은 좋은 아름다운 소식을 전하는 날입니다. Hôm nay là ngày truyền giao tin lành. 아름다운 소식을 전해야 됩니다. Hôm nay là ngày có tin lành và chúng ta cần phải truyền giao tin lành này. 문둥병자들이 Những người bị phong hủi 음식을 만들어내는 게 아니죠. không phải là họ tạo ra đồ ăn, đúng không ạ? 문둥병자들이 죽어가는 사람들을 살리는 것이 아닙니다. Và cũng không phải là những người phong hủi này cứu sống những người đang chết 의사도 아니고 Họ cũng không phải là bác sĩ 농부도 아닙니다. Họ cũng không phải là nông dân 소식을 전하는 자예요. Mà họ là những người truyền giao tin tức 예, 우리도 그렇죠? Chúng ta cũng vậy, đúng không ạ? 죽어가는 영혼들을 우리가 살릴 수는 없어요. 능력이 없습니다. Chúng ta không có thể có năng lực cứu vớt người đang chết về mặt linh hồn sống lại 우리의 역할은 아름다운 소식을 전하는 게 우리 역할이에요. Vai trò của chúng ta đó chính là truyền giao tin lành 음식을 만드는 거 어렵잖아요. Cái việc mà nấu ăn là khó, đúng không ạ? 사람의 생명을 죽어가는 병든 사람을 살리는 것도 어려운 일입니다. Và cái việc mà cứu sống sinh mạng của một người đang chết đó cũng là điều khó, đúng không ạ? 근데 말하는 거는 Nhưng đối với việc nói 쉽잖아요. thì nó dễ, đúng không ạ? 어머니가 열심히 음식을 만듭니다. Người mẹ thì nấu ăn chăm chỉ, siêng năng 슈퍼에 가서 Đi đến siêu thị mua đồ, 시장에 가서 đi ra chợ mua đồ, 재료를 사오고 mua nguyên vật liệu về, 또 불 앞에서 요리를 하고 rồi sau đó là đứng trước bếp lửa rồi nấu 그래서 음식을 만들어 줍니다. Rồi sau đó là tạo ra những cái món ăn ngon 그걸 먹는 것은 Còn đối với cái việc ngồi ăn 먹는 건 쉬운 거잖아요. cái việc ngồi ăn thì nó dễ, đúng không ạ? 어렵습니까? Có khó có gì không ạ? 아니죠. Không, đúng không ạ? 같이 먹자고 하는 거예요. Chỉ là cùng nhau ăn thôi 그게 아름다운 소식을 전하는 겁니다. Đó chính là việc truyền giao tin lành 누가복음에 보면은 Ở trong sách Luca, 어떤 사람이 큰 잔치를 배설했습니다. ở trong đó có nói về một người đã tổ chức một bữa tiệc lớn 그리고 사람들을 초대했어요. Và sau đó người này có mời nhiều người đến 음식이 다 준비됐고 Đồ ăn đã được chuẩn bị sẵn hết 즐거울 거리들이 다 준비가 됐습니다. Và đã chuẩn bị rất là nhiều những thú vui 사람만 오면 돼요. Bây giờ chỉ cần đợi khách đến là được 전하기만 하면 된다고요. Tức là chỉ cần truyền đạt cái tin tức này cho người ta là được. 우리 교회 안에 말씀이 준비돼 있고 Trong hội thánh của chúng ta thì đã chuẩn bị sẵn lời của Chúa 전도 집회 오면 저녁도 줍니다. Đến hội thảo kinh thánh thì cũng đã có bữa ăn được chuẩn bị 말씀 들을 수 있는 이 교회당도 있고 Và cũng có nhà hội thánh để ngồi nghe bài giảng 또 함께 전도할 수 있는 형제자매들도 있습니다. Và cũng có những anh chị em cùng đồng hành để truyền giảng 마음을 열어줄 수 있는 찬양도 있고요. Cũng có những bài thánh ca để mở lòng người nghe 자, 이 모든 것이 준비돼 있어요. Mọi thứ đã được chuẩn bị sẵn 사람의 영혼을 건질 수 있는 모든 것이 준비돼 있는 겁니다. Mọi thứ để cứu vớt linh hồn đã được chuẩn bị sẵn 우리는 Còn chúng ta 잠잠하지 말고 chớ nín lặng 말하기만 하면 되는 거예요. Chỉ cần nói là được 사실 어떻게 보면 전도는 아주 우리의 역할은 아주 쉬운 것으로 돼 있다 이 말입니다. Có thể nói một mặt nào đó trong cái vai trò của việc truyền giảng trong số đó thì cái vai trò về việc nói của chúng ta đó là điều dễ 근데 전하지 않으면 Nhưng nếu như chúng ta không có truyền giao 문둥이들이 말한 것처럼 우리에게 화가 있다니까요. Giống như những người bị phòng hủi này có nói thì đó chính là điều họa cho chúng ta. 이 파수꾼은요. 파수꾼의 역할을 잘 하지 못하면 책임을 파수꾼이 지게 돼 있습니다. Người canh gác mà không làm đúng vai trò của mình thì cái trách nhiệm này sẽ đổ ở trên người canh gác đó 파수꾼이 그 위험을 외치지 않으면요. Nếu như người canh gác không có cảnh báo về nguy hiểm 그 손해를, 그 피를 파수꾼의 손에서 찾는다고 돼 있습니다. thì sự thiệt hại này thì máu của cái thiệt hại này sẽ đổ ở trên đầu của người canh gác này 헤롯 왕 때, 헤롯 왕 당시, 예수님 당시에 Trong thời của vua Herod là thời của Đức Chúa Giêsu 예수님이 돌아가시고 Đức Chúa Giêsu đã qua đời. 그 12사도가 옥에 갇혔습니다. Lúc đó 12 sứ đồ đã bị nhốt ở trong ngục 야고보가 헤롯 왕에 의해서 목이 잘려 죽었고요.
Sứ đồ Phaolô lúc đó đã bị chặt đầu. 야고보. Lúc đó thì Gia Cơ đã bị chặt đầu chết bởi vua Herod ạ. 야고보는 12제자 중에 이제 처음 순교한 사람이잖아요. Gia Cơ là người đầu tiên bị tử vì đạo trong số 12 sứ đồ đúng không ạ? 다음 차례가 베드로였습니다. Thứ tự tiếp theo đó chính là sứ đồ Phi-e-rơ ạ. 베드로도 옥에 갇혔습니다. Phi-e-rơ cũng đã bị nhốt ở trong ngục ạ. 네, 헤롯이 야고보를 죽이고 나서 사람들이 좋아하는 거예요. Sau 헤롯이 야고보를 죽였는데 sau khi mà vua Herod giết Gia Cơ ạ, 사람들이 좋아하는 거예요. người ta 유대인들이. những người Do Thái rất là thích ạ. 그래서 이제 베드로까지 죽이려고 했습니다. Vì thế nên là họ đã định giết cả Phi-e-rơ ạ. 그런데 하나님이 천사를 보내셔서 Tuy nhiên lúc đó Đức Chúa Trời đã cử thiên sứ đến ạ 베드로를 끄집어내셨어요. và đã cứu Phi-e-rơ ra. 헤롯 왕이 화가 났습니다. Lúc đấy vua Herod đã rất nổi giận ạ. 파수꾼들을 불렀습니다. Và vua đã gọi những người canh gác đến ạ. 그리고 파수꾼들을 죽였어요. Và rồi vua đã giết những người canh gác này ạ. 파수꾼들이 책임을 다하지 않았다라는 거예요. Bởi vì là những người canh gác này đã không có làm hết trách nhiệm của mình ạ. 전하지 않는 것은 책임이 있습니다. Sẽ có trách nhiệm ở trên việc mà không có truyền giáo ạ. 말만 하면 되는 것인데 Chỉ cần nói là được ạ. 그것을 하지 않는다면 Nhưng nếu như mà không làm điều này ạ, 분명히 화가 있을 겁니다. thì nhất định sẽ có họa ạ. 밤이 깊고 낮이 가까웠으니 Đêm đã khuya, ngày gần đến. 로마서에 보면요. Ở trong sách Roma, 지금 우리가 살고 있는 이 시대가 밤이 깊었다라고 돼 있습니다. thời đại của chúng ta đang sống là thời đại đêm đã khuya. 예수님은 샛별같이 등장하실 것이다. Đức Chúa Giêsu sẽ đến như sao mai ạ. 샛별은 새벽별 말하는 거예요. Sao mai là sao lúc sáng sớm ạ. 계명성이라고 합니다. Sao mai ạ. 사마이. 계명성은 아침을 여는 별이란 뜻이죠. Sao mai có nghĩa là ngôi sao mọc lên lúc sáng sớm ạ. 예수님을 가리키는 거예요. Là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 오시면요. Khi mà Đức Chúa Giêsu đến ạ, 이 어두운 이 세상이 끝납니다. thế gian tăm tối này sẽ kết thúc ạ. 그리고 다시는 밤이 찾아오지 않습니다. Và ban đêm sẽ không có đến lại nữa ạ. 그때부터는 영원한 아침입니다. Từ lúc đó thì buổi sáng sẽ kéo dài đời đời ạ. 예수님이 오시면요. 우리가 더 이상 전도할 수 없어요. Khi mà Đức Chúa Giêsu đến thì chúng ta không còn cơ hội để có thể truyền giảng được nữa 이 ạ. 문둥병자들이 전도를 미뤘다면은 Nếu như những người bị phong hủi này cứ đẩy lùi lại việc truyền giảng ạ, 사마리아의 성 안에 많은 사람들이 죽었을 겁니다. thì có lẽ rằng trong thành Samari đó đã có rất nhiều người phải chết ạ. 이 문둥병자가 말한다고 해서 Không phải là vì những người phong hủi này nói, 바로 듣지 않았습니다. mà là họ nghe ngay lập tức ạ. 예. 그래도 Dẫu vậy ạ, 문둥병자들은 말해야 됩니다. những người bị phong hủi vẫn phải nói ạ. 그게 선한 것입니다. Đó chính là điều lành ạ. 우리가 전도한다고 해서 바로 구원받는 거 아닙니다. Không phải vì chúng ta truyền giảng là người đó có thể nhận được sự cứu rỗi ngay ạ. 또 전도하면 불편해질 수 있습니다. Và khi mà truyền giảng thì có thể trở nên khó chịu và bất tiện ạ. 또 손해 볼 수 있습니다. Và cũng có thể bị thiệt hại ạ. 그래도 Dẫu vậy ạ. 안 할 수 있습니까? Nhưng mình có thể nào mà không làm không ạ? 의사가 죽어가는 사람들을 옆에 두고 잠잘 수 있겠습니까? Bác sĩ có thể nào mà nín lặng và không làm gì ở bên cạnh một người đang chết không ạ? 죽어가는 사람들이 병원에 너무나 많은데 Ở trong bệnh viện có rất là nhiều bệnh nhân đang chết dần ạ. 의사가 놀러 갈 수 있겠습니까? Bác sĩ có thể nào mà đi chơi trong lúc đó được không ạ? 근무 시간이 있겠습니까, 의사에게? Đối với bác sĩ thì có thời gian đi làm không ạ? 오늘은 쉬는 날이니까 Bởi vì hôm nay là ngày nghỉ của tôi 수술을 할 수 없다라고 얘기할 수 있겠습니까? nên là tôi không thể phẫu thuật cho đâu. Còn bác sĩ có thể nói như vậy không ạ? 사람이 죽으면 Và bởi điều đó, nếu mà bởi điều đó mà bệnh nhân chết ạ, 의사에게 책임이 없을까요? thì liệu rằng trách nhiệm không có ở trên bác sĩ hay sao ạ? 우리는 영혼의 의사잖아요. Chúng ta là những bác sĩ của linh hồn đúng không ạ? 우린 다 전도자입니다. Tất cả chúng ta đều là người truyền giảng ạ. 그리스도의 사신이라고 했습니다. Chúng ta được gọi là đại sứ của Đấng Christ ạ. 복음 전하는 자로 부르셨다고 Chúa đã 했습니다. kêu gọi chúng ta làm người truyền giao tin lành ạ. 사도 바울도 자신이 전파하는 자로 부름받았다고 했습니다. Sứ đồ Phaolô cũng đã nói là mình là người được kêu gọi làm người truyền giao ạ. 우리는 전파하는 자예요. Chúng ta là những người truyền giao ạ. 이것은 우리의 사명입니다. Đây chính là sứ mạng của chúng ta.
모든 그리스도인들의 사명입니다. Đấy chính là sứ mạng của mọi cơ đốc nhân ạ. 전도의 가치를 아는 사람이요 전도할 수 있습니다. Người mà biết giá trị của việc truyền giảng thì có thể truyền giảng ạ. 구원받은 사람만이 이 구원의 가치를 알 수 있어요. Chỉ người đã nhận được sự cứu rỗi mới biết giá trị của sự cứu rỗi ạ. 구원받지 않은 사람은 Còn người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ 이 구원의 가치를 알지 못합니다. thì không biết giá trị của sự cứu rỗi ạ. 이게 얼마나 귀한 것인지 몰라요. Không biết được điều này là điều quý giá và kinh ngạc biết bao ạ. 세상 사람들도 생명을 살리기 위해서 많은 일을 합니다. Kể cả những người thế gian ạ, họ cũng làm nhiều việc để có thể cứu sống được sinh mạng của thể 이 xác này. 도로에서 교통 사고가 나서 Ở trên một đoạn đường có xảy ra tai nạn giao thông ạ, 사람이 다치면요. và có người đang bị thương ạ, 어떻게든 그 사람을 살리기 위해서 많은 노력을 하게 돼 있습니다. thì người ta sẽ nỗ lực nhiều cái bằng mọi cách để có thể cứu sống người kia, 예, 그 사람을 병원에 실어가고 đưa người đó đến bệnh viện ạ. 또 뭐 수술이 필요하면 수술도 하고 Nếu cần phẫu thuật thì cho người đó phẫu thuật ạ. 또 돈이 들더라도 생명을 살리는 것이 먼저죠. Cho dù có tốn tiền thì điều ưu tiên trước nhất ở đây cũng phải là cứu sống, mạng sống 그것이 đúng ạ. 일반적인 사람이 갖고 있는 생각이에요. Đó chính là suy nghĩ của những người bình thường đều có ạ. 아픈 사람은 불쌍하게 여길 줄 알면서 Trong khi mình biết thương người đang bị bệnh ạ, 죽어가는 영혼은 불쌍히 여길 줄 모른다면은 nhưng mình lại không biết thương linh hồn mà đang phải chết ạ, 그리스도인이라고 할 수 있을까요? thì có thể gọi đó là cơ đốc nhân được không ạ? 구원의 가치를 안다라고 할 수 있을까요? Có thể nói là người đấy là người đã biết giá trị của sự cứu rỗi không ạ? 세상 사람들은 지옥이 있는 것도 몰라요. Những người thế gian có không biết là có địa ngục à? 그러니까 구원 받아야 될 필요성을 모른다고요. Vì vậy nên họ không biết được tính cần thiết của việc cần phải nhận được sự cứu rỗi à? 우리는 Còn chúng ta 지옥이 있다는 걸 알고 있습니다. biết là có địa ngục à? 이 세상이 전부가 아니라는 것을 우리는 분명히 알고 있습니다. Chúng ta biết rõ là thế gian này không phải là tất cả. 그러니까 구원을 받았죠. Vì thế nên chúng ta mới đã nhận được sự cứu rỗi à? 잠시 잠깐 후면 Chỉ 우리 chẳng 모두는 죽음을 건너가야 돼요. bấy lâu sau chúng ta sẽ bước qua cái chết à? 안 죽는 사람은 없어요. Ở đây không có ai là không có chết à? 근데 그 죽는 날은 아무도 몰라요. Nhưng mà không có một ai biết về cái chết này à? 어떻게 죽을지도 몰라요. Và cũng không biết là chết khi nào, chết như thế nào à? 연세가 많이 들어도 Cho dù là có nhiều tuổi đi nữa à? 성경에는 우리의 연수가 70이요 강건하면 80이라고 했는데 Kinh Thánh thì đã nói rằng tuổi tác của chúng ta đến được 70, còn nếu mạnh khỏe thì đến 80 đúng không ạ? 70이 넘어도 80이 넘어도 자기가 죽는다는 걸 잘 못 느껴요. Cho dù là đã bước qua tuổi 70, 80 rồi, nhưng mà người ta vẫn không nhận thức rõ được về việc mình sẽ chết à? 예, 그거 맞습니다. Cái đó là điều đúng đấy ạ. 영혼이 있기 때문에 그래요. Bởi vì là có linh hồn nên là mới vậy ạ. 영혼은 Linh hồn 죽는 게 아니거든요. thì không chết à? 우리의 본질은 영혼이니까 Và bản chất của chúng ta là ở linh hồn ạ. 내가 죽는다라고 못 느끼는 것이 맞는 겁니다. Nên là cái việc chúng ta không cảm nhận được cái việc là mình sẽ chết, đó là điều đúng ạ. 그런데 죽음은 반드시 있어요. Tuy nhiên cái chết về thể xác này là điều nhất định sẽ 그리고 đến ạ. 죽기 전에 해야 될 일이 반드시 있는 겁니다. Và nhất định có những việc cần phải làm trước khi chết ạ. 구원받는 거예요. Đó chính là việc nhận sự cứu rỗi ạ. 사람은 구원받기 위해 태어나는 거예요. Con người được sinh ra là để nhận sự cứu rỗi ạ. 잘 먹고 잘 살려고 이 세상 살아가는 거 아닙니다. Chứ không phải là mình sống ở trên thế gian này là với mục đích để được ăn ngon, sống sung túc đâu ạ. 예쁜 옷 입고 화장하기 위해서 세상 살아가는 거 아닙니다. Không phải mình sống ở trên thế gian này để mặc những bộ cánh đẹp và trang điểm đâu ạ. 하고 싶은 일 마음대로 하려고 살아가는 거 아닙니다. Mình sống ở trên thế gian này không phải là để làm mọi điều mà mình mong muốn đâu ạ. 하나님 관점에서 한번 보셔요. Mọi người hãy quan sát ở quan điểm của Đức Chúa Trời xem ạ. 사람은 구원받기 위해 사는 겁니다. Con người sống là để nhận sự cứu rỗi ạ. 한 사람이 태어나서 살아가는 동안 Trong khi một con người được sinh ra và sống ở trên đất này, 하나님은 그 사람 인생 가운데 역사하셔서 구원의 길로 계속 인도하십니다. Đức Chúa Trời làm việc ở trong đời sống của người đó và liên tục dẫn dắt để người đó đến với sự cứu rỗi ạ. 그리고 그리스도인들을 연결하셔서 Và Ngài liên kết những người đó với cơ đốc nhân ạ, 사람들을 구원하시는 거예요. để cứu vớt con người ạ. 하나님이 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨습니다. Đức Chúa Trời vui lòng dùng sự giao giảng bị xem là điên rồ để cứu vớt những người tin đúng không ạ? 예. 구원 안 받은 사람은요. Những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원받는 것이 최대의 사명이라고요. 자기 스스로 구원을 받는 것이 인생의 목적입니다. Cái việc mà chính bản thân người này nhận được sự cứu rỗi, đó chính là mục đích cao nhất của người đó ạ. 구원받은 사람들은 Còn đối với những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 인생의 목적이 이루어진 사람들이에요. là những người đã đạt được mục đích của cuộc đời ạ. 많이 부족합니까?
Có điều gì, có thiếu nhiều điều gì không ạ? 내가 있는 것이 갖고 있는 것이 많이 부족합니까? Những điều mà mình đang có thiếu thốn nhiều quá không ạ? 무엇에 인생의 목적을 두고 있습니까? Mình đang đặt để mục đích đời sống của mình vào điều gì đây ạ? 네, 돈이 부족하고 Mình thiếu tiền 또 뭐 하고 싶은 거 못해서 vì mình không làm được những điều mà mình thích 많이 슬픕니까? nên mình buồn ạ. 인생의 목적, 그리스도인의 존재 목적을 생각해 보셔요. Mọi người hãy nhớ đến mục đích tồn tại của Cơ Đốc nhân ạ. 네, 잘 먹고 잘 사는 게 그리스도인의 목적이 아닙니다. Mục đích sống của Cơ Đốc nhân không phải là để ăn ngon, sống sung túc ở trên đất 네, này ạ. 그리스도인의 삶의 목적은 Mục đích đời sống của Cơ Đốc nhân ạ, 네, 가족들 전도하는 거예요. đó là để truyền giảng cho gia đình ạ. 그리고 주변 사람들 전도하는 것이 그리스도인의 최대 목적이에요. Và để truyền giao tin lành cho những người xung quanh, đó là mục đích sống cao nhất của Cơ Đốc nhân ạ. 그래서 어떤 사람은 Bởi vậy nên có người ạ, 어떤 손해를 감수하기도 해요. 전도하기 위해서. cũng chịu thiệt hại để truyền giảng ạ. 가족들에게 말씀을 전하는데 Trong việc truyền giảng cho gia đình ạ, 그 부탁을 들어주지 않으니까 vì gia đình không có lắng nghe cái lời nhờ vả này, 가족들의 마음을 사야 되지 않겠습니까? nên là chẳng phải là phải lấy lòng gia đình đã, đúng không ạ? 그래서 선물도 하고 Nên là cũng chuẩn bị quà cho gia đình. 또 어떤 때는 Và có khi ạ, 큰 돈을 드리기도 해요. còn tặng biếu cho gia đình một món tiền lớn ạ. 어떤 그리스도인이 Có cơ đốc nhân như này ạ. 가족이 병에 걸렸습니다. Gia đình bị bệnh ạ. 근데 이제 장기가 있잖아요, 장기. 응? 뭐 간이라든지 뭐 이런 장기들은요 망가지면 이제 이식을 합니다. 이식. Trong cơ thể của chúng ta thì có các nội tạng ạ. Khi mà trong cơ thể nội tạng này gặp phải vấn đề thì có khi là sẽ phải thay đổi nội tạng ạ. 네, 이식하는 거 아시죠? Mọi người có biết là ghép nội tạng không ạ? 그것도 이제 가족들한테 이식 가족 중에서 이식을 할 수 있는 가족들을 찾아봅니다. Lúc này cái thành viên mà bị bệnh này bắt đầu tìm ở trong gia đình xem có ai có thể hiến phù hợp nội tạng cho mình không ạ? 근데 그 가족 중에 그리스도인이 있었거든요. Trong gia đình đó thì có một cơ đốc nhân ạ. 장기 이식을 너무 하고 싶은 거예요. Người này rất là muốn hiến nội tạng của mình cho gia đình ạ. 내가 하고 싶다. Nên là có nói rằng ạ, con muốn làm ạ. 장기 이식하는 거는 보통 일이 아니거든요. Cái việc mà hiến nội tạng của mình ạ không phải là một điều dễ đâu ạ. 자기 생명을 나눠주는 거예요. Đó, cái việc mà hiến nội tạng đó chính là san sẻ sự sống của mình đấy ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 사랑을 줄 때 khi mà trao đi tình yêu thương này ạ, 가족들의 마음을 감동케 할 수 있잖아요. có thể khiến cho gia đình được cảm động đúng không ạ? 가족들에게 복음을 전할 수 있잖아요. Có thể truyền giao tin lành được cho gia đình đúng không ạ? 그러니까 너무 하고 싶었다는 거예요. Nên là người này rất là muốn ạ, 내가 하고 싶다는 거예요. để em làm, con muốn làm. 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy sao ạ? 우리 그런 마음 없습니까? Chúng ta không có tấm lòng như vậy à? 전도를 해보신 분들은 참 전도가 어렵다는 거 느끼실 겁니다. Những anh chị em nào mà đã truyền giảng rồi thì sẽ cảm nhận được rằng việc truyền giảng là điều rất khó à? 그리고 전도가 참 답답하고 Và việc truyền giảng rất là nhiều khi rất bức bối à? 힘들다는 것도 알게 될 겁니다. Và khó khăn à? 그러니까 어떻게든 가족들이 말씀을 들을 수 있다면 그걸 하고 싶은 거예요. 어떤 방법을 찾고 싶은 거예요. Nên là bằng mọi cách là muốn cho gia đình của mình nghe bài giảng ạ. 손해 보는 것을 두려워하면 안 됩니다. Nếu như mà mình sợ hãi việc bị thiệt hại thì không được ạ. 우리가 분명한 목적을 가지고 살고 Chúng ta cần phải mang theo một mục đích rõ ràng mà sống ạ. 정말 우리 가족들 또 주변의 사람들 전도하는 것을 소원해야 됩니다. Và cần phải đặt để ước mơ, ước vọng của mình đó là việc truyền giảng cho gia đình ạ. 네. 전도를 누가 하냐면요. Ai là người truyền giảng ạ? 전도하고 싶은 사람이 하는 거예요. Đó là người mà muốn truyền giảng ạ. 전도하고 싶지 않은데 전도할 수 없어요. Không thể nào mà truyền giảng được trong khi không muốn truyền giảng ạ. 전도는 그렇게 쉬운 것이 아닙니다. Bởi vì việc truyền giảng nó không phải là việc dễ dàng gì ạ. 우리 마태복음 사도행전 한번 Chúng ta cùng 보겠습니다. mở sách Công vụ các sứ đồ ạ. 사도행전 Công vụ các sứ đồ, 2장입니다. đoạn 2 ạ.
사도행전 2장 Công vụ các sứ đồ đoạn 2 à? 1절 Câu 1 à? 오순절 날이 이미 이름에 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 Đến ngày lễ ngũ tuần, các môn đồ nhóm họp tại một chỗ. 4절입니다. Câu 4 à? 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령의 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하니라. Tất cả đều được đầy dẫy Thánh Linh, bắt đầu nói các ngôn ngữ khác theo như Thánh Linh cho họ nói. 네, 예수님이 십자가에 달려 돌아가시고 Đức Chúa Giêsu đã bị chết treo ở trên thập tự giá 부활하신 이후에 và sau khi Ngài phục sinh lại 승천하셨습니다. và Ngài đã thăng thiên 그리고 교회에는 성령이 임했습니다. Lúc đó thì Thánh Linh đã ngự ở trên hội thánh 네, 예수님께서 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu có phán 내가 떠나면 khi ta đi 보혜사가 너희에게 올 것이다. sẽ có đấng an ủi đến với các con. 성령입니다. Sẽ có Thánh Linh đến với các con. 성령은 우리를 도와주시는 분이시잖아요. Thánh Linh là đấng giúp đỡ chúng ta, đúng không ạ? 그래서 여기 오순절 날 성령이 임했습니다. Vì thế nên vào ngày lễ ngũ tuần thì Thánh Linh đã ngự đến 그런데 이 성령이 어떻게 임했습니까? Nhưng mà Thánh Linh này thì đã ngự đến như thế nào 어떤 모습으로 임했습니까? Đã ngự đến với hình ảnh như thế nào 2절에 보면 Câu 2 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어. Thình lình có tiếng động từ trời đến như tiếng gió thổi ào ào. 3절 불의 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여. Câu 3 Các môn đồ thấy những lưỡi như lưỡi lửa xuất hiện. 이것이 성령의 그런 특징들을 우리에게 알려주고 있는 것입니다. Ở đây đang nói về những đặc trưng của Thánh Linh cho chúng ta biết 성령은 바람 같은 거예요. Thánh Linh giống như gió 우리가 전도하기 위해서는요. Để chúng ta có thể truyền giảng được 성령의 충만함이 있어야 됩니다. Cần phải có sự đầy dẫy Thánh Linh 전도는 쉬운 것이 아니기 때문에 Vì việc truyền giảng không phải là việc dễ 성령이 충만하지 않고는 전도를 할 수가 없습니다. Nên nếu như không có đầy dẫy Thánh Linh thì không thể truyền giảng được 바람은요. Gió 보이지 않지만 힘을 갖고 있어요. Mặc dù chúng ta không thấy nhưng nó có sức mạnh 바람이 지나간 흔적을 보면 Nếu như mọi người nhìn vào những dấu tích của gió thổi qua 많은 힘이 지나갔다는 것을 볼 수가 Chúng ta 있거든요. có thể thấy được một nguồn sức mạnh lớn đã thổi qua đây 막 바람 때문에 집이 날아가기도 하고. Cũng có trường hợp là nhà bị thổi bay vì gió 한 번은 제가 나무가 꺾이는 것도 봤어요. 나무. Có một lần thầy trực tiếp thấy cái cảnh mà gió làm gãy cây 예, 우기 때 조심해야 되겠더라고요. Vào mùa mưa chúng ta phải cẩn thận 막이 가로수가요. 도로에 꺾여서 쓰러지는데 Cũng có trường hợp là những cái biển hiệu là nó bị hất đổ xuống đường 예. 그 오토바이 타고 가다 큰일 납니다. 그렇죠? Nên là nếu như mà đi xe máy mà nhỡ đâu trúng phải thì sẽ gặp chuyện lớn đúng không 급하고 강한 바람이에요. Gió ở đây là một cơn gió mạnh và thổi ào ào 이 성령에 붙잡힌 사람들이 những 많은 người, 일을 합니다. những người mà được nắm giữ bởi Thánh Linh thì sẽ có thể làm được nhiều việc 보이지 않지만은 Mặc dù không thấy được 그 성령에 붙잡힌 사람들이 하는 일을 통해서 반드시 하나님이 역사하십니다. Nhưng mà thông qua những người mà được Đức Thánh Linh nắm giữ thì nhất định Đức Chúa Trời sẽ làm việc 이 급한 바람이잖아요. Đây là một cơn gió thổi ào ào 성령은 우리의 마음을 급하게 한다니까요. Thánh Linh làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên rào rạt, gấp gáp 천천히 전도하자 이런 마음을 주시지 않아요. Chứ không ban cho chúng ta tấm lòng là từ từ truyền giảng 우리 마음을 계속 재촉하십니다. mà liên tục đốc thúc tấm lòng của chúng ta 롯의 마음을 재촉하셨어요. Chúa cũng đã đốc thúc tấm lòng của Lót 네? 천사들을 보내서 Ngài đã cử thiên sứ đến 빨리 나가야 된다고 재촉했잖아요. đã hối thúc Lót để Lót có thể nhanh chóng ra khỏi thành đúng không 소돔과 고모라가 멸망할 때 Khi mà thành Sodom và Gomorrah bị hủy diệt 누가 지체합니까? ai thì lại chần chừ ở đấy 롯이 지체했어요. Lót đã chần chừ 롯이 성령에 충만하지 않았던 겁니다. Lót đã không có đầy dẫy Thánh Linh 그리고 여기 불의 혀라고 그랬죠. 불의 Và ở 혀. đây có nói đến lưỡi lửa đúng không 불은 뜨거운 거잖아요. Lửa là cái nóng đúng không 성령은 우리 마음에 간절한 마음을 줍니다. Thánh Linh ban cho chúng ta tấm lòng nóng bỏng hào khát 뜨거운 마음을 줍니다. ban cho chúng ta tấm lòng nóng bỏng 그러니까 열심이 나오는 거예요. 열심. Vì thế nên mới nảy sinh sự nhiệt tâm, nhiệt huyết 예, 열심이 없으면 Nếu như không có sự nhiệt huyết, 어려운 일을 할 수가 không 없어요. có sự chăm chỉ thì không có thể làm việc khó được 지칩니다. Sẽ dễ bị kiệt quệ 일을 많이 하면요. Nếu như làm nhiều 지쳐버려요. việc 점점. thì dần dần
là sẽ trở nên bị kiệt quệ. 근데 그 안에 뜨거운 열정이 들어가면 Nhưng nếu như ở trong đó có cái tấm lòng nhiệt huyết nóng bỏng 계속 그 일을 할 수가 있어요. thì sẽ có thể liên tục làm việc đó tiếp 열심을 낼 수 있다고요. có thể có được sự siêng năng chăm chỉ 성령의 공급하심이 없이 전도할 수 없습니다. Nếu như không có sự cung cấp của Thánh Linh thì không có thể nào mà truyền giảng được 세상은 아주 차갑거든요. Thế gian thì rất là lạnh nhạt 구원받지 않은 사람들의 마음은 아주 냉랭합니다. 차갑습니다. Tấm lòng của những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì rất là lạnh nhạt 전도하면 할수록 Càng truyền giảng bao nhiêu 힘이 많이 듭니다. thì càng khiến mình tốn sức nhiều 상처를 받을 때도 있고요. Cũng có lúc bị tổn thương 서운할 때도 Cũng 있고 có lúc chạnh lòng 힘이 빠져. làm mất sức mình 그러면 오래 못해요, 전도를. Như vậy thì sẽ không có thể truyền giảng lâu được 성령이 충만하게 임할 때 Khi mà Thánh Linh ngự một cách đầy tràn trong mình 그때 계속적으로 전도할 수 있는 거예요. lúc đó mình mới có thể liên tục cứ tiếp tục truyền giảng 어려움이 있어도 Cho dù có gặp khó khăn 또 마음이 힘든 일이 있어도 cho dù trong tấm lòng có chuyện khó khăn đi nữa 계속 전도할 수 있어요. vẫn có thể liên tục truyền giảng 성령은 불이기 때문에. Vì Thánh Linh là lửa 엠마오로 내려가는 두 제자가 나오죠. Trong Kinh Thánh có nói đến hai môn đồ đi xuống Emmaus đúng không ạ? 예수님이 그 두 제자에게 나타나셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã hiện ra với hai môn đồ này 그 두 제자는 예수님이 십자가에 돌아가시고 큰 실망을 했죠. Khi mà Đức Chúa Giêsu bị chết trên thập tự giá và qua đời thì hai người này đã thất vọng nhiều 그리고 고향으로 내려가고 있었어요. Và lúc đấy thì họ đang đi về quê 더 이상 하나님의 뜻대로 살 수가 없는 겁니다. 힘이 없어요. Họ không còn sức để sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời nữa 그런데 예수님이 말씀 풀어주셨잖아요. Tuy nhiên lúc đó thì Đức Chúa Giêsu đã giải nghĩa lời của Chúa 말씀을 Ngài 풀어주셨습니다. đã giải nghĩa lời của Chúa 제자들이 그렇게 이야기합니다. Các môn đồ đã nói như thế này 예수님이 말씀을 풀어주실 때에 우리 마음이 뜨겁지 아니하더냐? Chẳng phải là vào lúc Đức Chúa Giêsu giải nghĩa lời của Chúa cho chúng ta, lòng chúng ta đã nóng bỏng hay sao? 성령이 역사하신 거예요. Là Thánh Linh đã làm việc trong họ, 마음이 뜨거워졌습니다. khiến cho tấm lòng của họ trở nên nóng 그리고 bỏng. 그 시로 방향을 바꿔서 예루살렘에 Và 올라갔습니다. ngay tức khắc họ đã thay đổi hướng đi của mình, quay đi lên Jerusalem 그때도 저녁이었어요. Và lúc đó là vào ban đêm 이제 마을로 들어가서 쉬어야 됩니다. Đấy là lúc mà đáng nhẽ ra họ phải đi vào làng để nghỉ 저녁에 움직이는 것은 위험하잖아요. Vì việc di chuyển vào ban đêm thì nguy hiểm 강도가 있을 수도 Cũng 있어요. có thể gặp cướp 또 피곤합니다. và mệt nữa. 그런데 마음이 뜨거워지니까 Tuy nhiên vì tấm lòng của họ đã trở nên nóng bỏng 다시 할 수 있는 힘이 생기는 거예요. họ đã lại có được sức mới 그 시로 예루살렘에 올라갔습니다. Và bằng sức đó họ đã đi lên Jerusalem 우리가 성령이 충만해야지만 Chúng ta phải đầy dẫy Thánh Linh 전도할 수 있는 거예요. thì mới có thể truyền giảng được 성령이 없이는 전도할 수 Nếu như 없습니다. không có Thánh Linh thì không thể truyền giảng được 힘이 없는데 어떻게 전도하겠어요? Không có sức thì làm sao mà truyền giảng được 자, 여기 13절 보시죠. Trong câu 13 또 어떤 이들은 조롱하여 가로되 저희가 새 술이 취하였다 하더라. Nhưng lại có kẻ chế giễu rằng họ say rượu mới rồi đó 예, 성령이 임할 때 사람들이 방언을 했습니다. 성령이 임했을 때 사람들이 방언을 했습니다. Khi mà Thánh Linh ngự đến thì người ta đã nói tiếng lạ 그러니까 주변 사람들이 그 성령을 받은 사람들을 보고 Và những người xung quanh khi mà thấy những người được Thánh Linh ngự trên 저희가 새 술에 취하였도다. nói rằng họ say rượu mới rồi đó 술 취했다 이렇게 봤어요. Họ nói rằng những người này say rượu 그러니까 성령 받으면요. Tức là khi mà nhận Thánh Linh 성령이 역사하면 và Thánh Linh làm việc 술 취한 사람처럼 보일 수가 있는 거예요. thì có thể thấy trông như là say rượu 술 취하지 말라 이는 방탕한 것이니 오직 성령의 충만을 받으라. Đừng say rượu vì rượu dẫn đến buông tuồng nhưng phải đầy dẫy Thánh Linh. 성령을요 술과 연결시켜 놓으셨습니다. Chúa đã liên kết rượu với Thánh Linh 그러니까 술 취하는 것과 성령 취하는 것이 비슷한 점이 있어요. Tức là giữa việc say rượu và việc say Thánh Linh thì có điểm tương đồng 예. 그래서 마치 이 성령이 충만한 사람은 마치 술 취하는 것과 같은 그런 특징을 갖고 있다. Vì thế nên những người mà đầy dẫy Thánh Linh có cái đặc trưng giống như những người say rượu 술 취하면요 사고를 많이 쳐요. Khi mà say rượu thì sẽ gây ra nhiều sự cố 잠언 23장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn
Đoạn 잠언 24 ạ. Đoạn 23. 23장입니다. Châm ngôn đoạn 23. (29절) Câu 29 à. 재앙이 네게 있느뇨 근심이 네게 있느뇨 분쟁이 네게 있느뇨 원망이 네게 있느뇨 까닭 없는 창상이 네게 있느뇨 붉은 눈이 네게 있느뇨. Ai bị hoạn nạn, ai rên xiếc, ai cãi cọ, ai than thở, ai bị thương tích vô cớ, ai có con mắt đỏ. 술에 잠긴 자에게 있고 혼합한 술을 구하러 다니는 자에게 있느니라. Đó là những kẻ nấn ná bền rượu, đi nếm thứ rượu pha. 예, 누가 술 취합니까? Ai là người say rượu à? 술을 충분히 마시는 사람이 술 취하죠. Những người mà uống đầy rượu thì mới say rượu đúng không ạ? 누가 성령의 충만함을 받을 수 있습니까? Ai là người có thể được say thánh linh à? Ai 성령. là người có thể đầy dẫy thánh linh à? 성령이 임하는 곳에 가야 되는 것이고 Là người phải đi đến nơi mà có thánh linh làm việc, có nơi là nơi có thánh linh ngự à? 성령이 교회를 중심으로 임하시기 역사하시기 때문에 Vì thánh linh ạ làm việc trọng tâm ở trong hội thánh ạ. 요한계시록에 보면 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다 Ở trong 하잖아요. sách Khải Huyền thì có nói rằng ai có tai hãy nghe lời của thánh linh phán với các hội thánh đúng không ạ? 성령이 취하려면 성령을 쫓아다녀야 됩니다. Để có thể say thánh linh thì cần phải đuổi theo thánh linh ạ. 시간을 투자해야 되는 거예요. Cần phải đầu 충분하게. tư thời gian một cách đầy đủ ạ. 맞죠? Đúng không ạ? 재앙이 네게 있습니까? Ai bị hoạn nạn? 예? 재앙. Hoạn nạn. 예? 재앙은요. 술 취하는 사람 재앙을 당합니다. Người mà say rượu ạ thì sẽ gặp hoạn nạn ạ. 예? 전쟁으로 죽은 사람들보다 Cái số lượng người mà chết, 술 때문에 죽은 사람이 훨씬 더 많다고 그래요. người ta nói rằng số lượng người chết vì rượu còn nhiều hơn số lượng người chết vì chiến tranh ạ. 이 세상에 강력 범죄들이 있습니다. Ở trên thế gian này thì có những loại tội phạm nghiêm trọng ạ. 살인, 간음, 강도 Giết người, cướp của, hiếp dâm. 대부분은요. Đại đa số ạ. 술로 인한 범죄가 많다고 그래요. Những tội phạm nghiêm trọng này đều xuất phát từ việc uống rượu ạ. 네, 살인 같은 경우에는요. Trong trường hợp là giết người ạ. 한국에서 이제 조사를 한 겁니다. Đây là số liệu điều tra ở bên Hàn Quốc ạ. 30%는 술 먹고 사람을 죽였다고 그래요. Người ta nói rằng ạ 30% các vụ tội phạm giết người là xuất phát điểm từ đó là cái việc là người ta uống rượu rồi giết người ạ. 그러니까 이 술이 진짜 문제거든요. Nên là rượu chính là vấn đề ạ. 탈무드에 보면 Ở trong Talmud ạ, 마귀는 바쁠 때 술을 보낸다고 합니다. 자기 대신에. ở trong này có nói rằng là khi mà ma quỷ bận rộn thì nó sẽ gửi rượu để thay thế mình ạ. 그리스도인 술 마시면 안 됩니다. Cơ đốc nhân mà uống rượu thì không được đâu ạ. 이 감독의 조건, 집사의 조건에도 Kể cả trong cái điều kiện của người làm chấp sự ạ, 이 술을 멀리하는 사람들이 조건이거든요. hay là giám mục phải là những người không có uống rượu ạ. 네. 그래서 교회 일을 하기 위해서는요 술 끊어야 돼요. Để mà làm công việc của hội thánh thì phải cai rượu ạ. 그리고 하나님이 싫어하십니다. Và đó là và việc uống rượu là việc mà Đức Chúa Trời ghét ạ. 하나님이 싫어하는 일을 하면은 Và mình- 축복을 받을 수가 없어요. Nếu như mà mình làm việc mà Đức Chúa Trời ghét ạ thì không có thể nhận được sự chúc phước ạ. 그래서 이 술은 이 세상에서도 큰 죄악이 그 재앙이거든요. 재앙. Kể cả rượu chè cũng là tội lớn, tai ương lớn ở trên đất này ạ. 문제를 많이 만들어요. 술 때문에 술이. Vì rượu mà gây ra nhiều vấn đề ạ. 그래서 성경의 31절에 보시면 Vì thế nên là trong câu 31 ở Kinh Thánh ạ. 포도주는 붉고 잔에서 번쩍이며 순하게 내려가나니 너는 그것을 보지도 말지어다. Đừng nhìn rượu khi nó đỏ hồng, lúc nó chiếu sao trong ly và tuôn chảy dễ dàng. 보지 말라고 했습니다. Ở đây có nói là đừng có nhìn ạ. 롯이 소돔 고모라 성에서 탈출한 이후에 Sau khi mà Lót chạy ra khỏi thành Sodom và Gomorrah ạ, 두 딸과 동침하게 됐습니다. Lót đã ăn nằm với lại hai con gái của mình ạ. 술을 많이 마셨어요, 그때. Lúc đó thì Lót đã uống rất nhiều rượu ạ. 그때만 특별히 술 마신 게 아니고요. Không phải chỉ mỗi đặc biệt lúc đấy là Lót uống rượu ạ, 평소에 술을 마셨던 거예요. mà là thường ngày Lót cũng uống rượu ạ. 그러니까 잘못된 그리스도인이지만 롯이 그리스도인이지만 Vì thế nên mặc dù Lót là một cơ đốc nhân ạ,
큰 잘못을 저지르게 되었습니다. Lót đã gây ra cái tội lớn à? 아론의 아들, Con trai của Aaron. 이 아론의 아들들이 Các con trai của Aaron à? 다른 제사장이잖아요. 다른 불을 성전에 들이다가 죽었습니다. Là mặc dù là thầy tế lễ nhưng mà lại dâng một thứ lửa lạ lên cho Đức Chúa Trời nên là đã bị chết, đúng không ạ? 그런데 그 뒤에 Ở phía đằng sau có nói à? 술 먹지 말라는 얘기가 나오거든요. Ở phía đằng sau đó thì có nói đến nội dung là chớ uống rượu à? 예, 그러니까 이 다른 불을 들일 때 Khi mà họ dâng một thứ lửa lạ lên cho Đức Chúa Trời à? 이 술 먹고 했을 확률이 있다라는 거죠. Có khả năng là họ đã uống rượu và trong lúc đó họ đã dâng thứ lửa lạ lên Đức Chúa Trời à? 그러니까 그 내용이 연결이 되는 겁니다. Vì thế nên là cái điều đó mới được liên kết với cái nội dung ở bên trên ạ. 구원받은 사람도 이 kể cả những người 술로 인해서 문제가 발생할 수 있어요. đã nhận được sự cứu rỗi cũng có thể gây ra vấn đề vì rượu ạ. 자, 35절 보시죠. Câu 35 ạ. 내가 스스로 말하기를 사람이 나를 때려도 나는 아프지 아니하고 나를 상하게 하여도 내게 감각이 없도다. 내가 언제나 깰까 다시 술을 찾겠다 하리라. Con sẽ nói rằng người ta đập tôi nhưng tôi không đau, người ta đánh tôi nhưng tôi không cảm biết. Khi tôi tỉnh dậy, tôi sẽ trở lại tìm uống nó nữa. 네. 술 먹고 큰 사고 치는 사람들이 많다고 그랬죠? Như đã nói là có nhiều người gây ra những cái việc lớn vì uống rượu, đúng không ạ? 세상 사람들 중에서 Trong số những người thế gian này ạ. 네. 그리스도인 중에서 누가 하나님의 일을 예? 하나님의 일을 큰 일을 할 수 있냐? Trong cơ đốc nhân ai là người có thể làm công việc của Đức Chúa Trời một cách to lớn ạ? 성령에 취한 사람. Đó là người mà say thánh linh ạ. 성령에 취한 사람이 큰 일을 할 수 Người 있습니다. mà say thánh linh thì có thể làm việc lớn ạ. 이 술 먹은 사람은요 때려도 아프지가 않나 봐요. Có vẻ như là những người bị say rượu dù bị ăn đánh cũng không thấy đau ạ. 35절에 Câu 35 ạ. 나를 때려도 나는 아프지 아니하고 Con nói là người ta đập tôi nhưng mà tôi không đau. 예, 나를 상하게 하여도 나는 내게 감각이 없도다. Người ta đánh tôi nhưng tôi không có cảm biết. 성령에 취한 사람은 똑같아요. Những người mà được say thánh linh cũng vậy ạ. 이 세상 살아가면서 많은 문제들이 생깁니다. Trong lúc sống ở trên thế gian này thì gặp nhiều vấn đề ạ. 문제가 많이 생겨요. Gặp phải nhiều vấn đề ạ. 생활에 어려움도 생기고 Cũng gặp phải khó khăn ở trong đời sống ạ. 또 마음 아픈 일, 속상한 일도 많이 생깁니다. Và cũng gặp phải nhiều chuyện buồn lòng, khổ tâm ạ. 성령에 취하면 Nhưng nếu như mà mình say thánh linh ạ, 감각이 없어져요. thì lúc này sẽ mất cảm giác ạ. 괜찮다고요. Sẽ không sao với những điều này ạ. 문제가 생겨도 Dù có xảy ra vấn đề ạ, 그것을 감당할 수 있는 힘을 갖게 됩니다. nhưng vẫn có sức để có thể gánh vác được vấn đề ạ. 그래서 내 삶 속에 많은 그런 번뇌와 고난이 있다면은 Nếu như mà trong cuộc sống của mình có nhiều lo âu và khổ nạn ạ, 내가 성령에 취하지 않은 것인가 한번 생각해 봐야 돼. mình hãy thử nghĩ lại xem có thể như là trong đời sống của mình đang không có say thánh linh ạ. 성령에 취하면 많은 것들을 이겨낼 수 있어요. Nếu say thánh linh thì có thể thắng nhiều cái ạ. 술 먹은 사람이 Người mà uống rượu ạ, 큰 고통을 잊어버리지 않습니까? chẳng phải là người uống rượu thì quên mất đi đau khổ lớn, đúng không ạ? 성령에 취한 사람이 Người mà say thánh linh ạ, 그 큰 고통을 잊어버릴 수 있는 거예요. có thể quên mất đi nỗi đau khổ lớn đó ạ. 그러니까 우리는 반드시 성령에 취해야 되죠. Chúng ta cần phải nhất định được say thánh linh ạ. 술 먹고 막 담대해지잖아요. Giống như người ta uống rượu thì trở nên dạn dĩ, can đảm, đúng không ạ? 술 먹은 사람들은 말이 많아져요. 말이. Người mà uống rượu thì bắt đầu nói nhiều ạ. 그래서 막 해야 될 말, 하지 말아야 될 말 구분 없이 막 합니다. Nên là lúc này ạ, không có phân biệt là câu nào là câu mình phải nói mà câu nào mình không được nói ạ, mà cứ nói thôi ạ. 우리 성령에 취하면요. Còn khi mà chúng ta say thánh linh ạ, 우리가 막 전도하는 거예요. chúng ta sẽ cứ truyền giảng ạ. 평소에는 이제 두려운 게 많으니까 전도하기 어렵거든요. Vì thường ngày mình có nhiều điều sợ hãi nên là không mấy dễ dàng truyền giảng được ạ. 성령에 취하면 담대함이 Nhưng 생깁니다. khi mà mình say thánh linh thì mình trở nên dạn dĩ ạ. 그래서 그거 말하는 거예요. Và bởi đó mà mình nói ạ. 용기가 생깁니다. Có dũng khí để nói ạ. 이 전도하지 못하는 큰 이유 중에 하나가 Một trong lý do lớn mà mình có thể truyền giảng được ạ. 담대함이 없어서 그렇잖아요. 담대함이 없어서. Em xin phép dịch lại câu trước. Lý do lớn mà mình không có thể truyền giảng được là không có sự
can đảm ạ? 담대함이 없어서. Vì không có sự can đảm ạ? 그렇죠? 사도 바울도 성령에 취한 사람이죠. Kể cả sứ đồ Phaolô cũng là người được say Thánh Linh ạ. 사도 바울은 죄인의 신분으로 왕 앞에 섰습니다. Sứ đồ Phaolô đã đứng trước 죄인의 신분으로 왕 앞에 섰습니다. nhà vua với thân phận là một tội nhân ạ. 재판을 받고 있습니다. Lúc đó thì Phaolô đã bị phán xử ạ. 재판관은 굉장한 큰 사람이에요. 강자입니다, 강자. Cái người mà phân xử ạ là một cái người mạnh ạ. 죄인은 약자입니다. Còn tội nhân là phái yếu ạ. 재판관 한마디면은 Chỉ cần người phân xử nói một câu thôi ạ, 죄인의 운명이 바뀌어요. thì thân phận của vận mệnh của tội nhân sẽ thay đổi ạ. 자유인이 될 수도 있고 Người đó có thể trở thành người tự do, 큰 어려움, 감옥에 들어갈 수도 nhưng mà 있습니다. cũng có thể đi vào trong tù, ngục tù khó khăn, đúng không ạ? 근데 그 상황 속에서도 Nhưng mà dù ở trong hoàn cảnh như vậy 바울은 담대하잖아요. Phaolô vẫn đã can đảm dạn dĩ, đúng không ạ? 사도행전 26장 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 26 ạ. 사도행전 26장. Công vụ các sứ đồ đoạn 26 ạ. 사도행전 26장 Công vụ các sứ đồ đoạn 26 ạ. 27절입니다. Câu 27 ạ. 아그리빠 왕이여 선지자를 믿으시나이까? 믿으시는 줄 아나이다. Tâu Đức vua Agrippa, Đức vua có tin các nhà tiên tri chăng? Tôi biết Đức vua tin đó. 아그리빠가 바울더러 이르되 내가 적은 말로 나를 권하여 그리스도인이 되게 하려 하는도다. Vua Agrippa nói với Phaolô, đừng tưởng chỉ trong thời gian ngắn ngủi mà anh thuyết phục được ta trở thành một cơ đốc nhân. 27절, 29절. Câu 29. 바울이 가로되 말이 적으나 많으나 당신뿐 아니라 오늘 내 말을 듣는 모든 사람도 다 이렇게 결박한 것 외에는 나와 같이 되기를 하나님께 원하노이다. Phaolô tâu, dù thời gian dài hay ngắn, tôi cầu xin Đức Chúa Trời rằng không những một mình Đức vua mà tất cả những người nghe tôi hôm nay đều trở nên như tôi, ngoại trừ cái xiềng này thôi. 네, 사도 바울은 이 제정신으로 할 수 있는 말이 아니에요. Đây không phải là lời mà sứ đồ Phaolô có thể nói trong lúc tỉnh táo ạ. 성령에 사로잡히지 않고는 Nếu như mà sứ đồ Phaolô không được nắm giữ bởi Thánh Linh ạ, 이렇게 할 수가 없어요. thì không có thể nói câu như thế này được ạ. 전도는 반드시 성령의 충만 가운데 할 수 있습니다. Chuyên giảng là cái chỉ có thể được trong lúc mà đầy dẫy Thánh Linh ạ. 24절, Câu 24 ạ. 24절, 25절 같이 읽어보시죠. Câu 24, 25 chúng ta cùng đọc ạ. 바울이 이같이 변명하매 베스도가 크게 소리하여 가로되 바울아 내가 미쳤도다. 내 많은 학문이 너를 미치게 한다 하니 바울이 가로되 베스도 가까이여 내가 미친 것이 아니오 참되고 정신 차린 말을 하나이다. 네, 사람들의 눈에는 이 그리스도인들이 정말 미친 사람처럼 보일 수 있어요. Trong mắt của người đời ạ, thì cơ đốc nhân có thể sống giống như những người điên ạ. 세상 사람들이 살아가는 목표와 다르거든요. Bởi vì mục tiêu sống của cơ đốc nhân thì khác với là mục tiêu sống của người thế gian ạ. 열심히 돈을 벌어서 미래를 준비해야 되는데 Phải chăm chỉ kiếm tiền để chuẩn bị cho tương lai chứ. 거기에 관심이 없어요. Nhưng mà cơ đốc nhân thì không có sự quan tâm vào điều đó ạ. 뭔 영혼을 건진다고 하느냐? Gì mà cứ cứu vớt linh hồn. 그게 정신 나간 거예요, 사실은. Đối với họ thì cái việc này là việc mất trí ạ. 세상 사람들 볼 때는 그게 정신 나간 거죠. Trong mắt của người đời thì đây là việc mất trí ạ. 그런데 사도 바울은 뭐라고 합니까? Tuy nhiên sứ đồ Phaolô đã nói gì ạ? 내가 미친 것이 아니요 참되고 정신 차린 말을 하나이다. Tôi không mất trí đâu, nhưng tôi đang nói những lời chân thật và tỉnh táo. 누구 말이 맞습니까? Lời ai mới là đúng ạ? 우리가 죽음 앞에 서면 Khi mà chúng ta đứng trước cái chết ạ, 이 성경이 맞다라는 것을 실감하게 될 겁니다. chúng ta sẽ cảm nhận thực tế được rằng Kinh Thánh là sự thật ạ. 우리가 죽음을 건너가면 Khi mà chúng ta bước qua cái chết ạ, 우리가 그 말로만 듣던 하나님 앞에 실제 서면 lúc này khi mà chúng ta thực tế đứng trước mặt Đức Chúa Trời là đấng mà chúng ta đã từng được nghe
성경이 그동안 말해왔다는 것이 얼마나 확실한지를 그때 알게 될 거예요. Lúc đó chúng ta sẽ biết một cách mười rõ ràng, chân thật nhất về việc những lời mà Kinh Thánh mà chúng ta học trong thời gian qua là điều thực sự biết bao ạ. 예. 누구 말이 맞습니까? Lời ai mới là đúng à? 하나님 말씀이 맞는 겁니다. Lời của Đức Chúa Trời là đúng à? 우리가 진리를 갖고 있어요. Chúng ta đang mang theo chân lý à? 우리가 믿고 있는 것이 사실입니다. Điều mà chúng ta đang tin là sự thật à? 그것을 사실처럼 전해야 돼요. Chúng ta phải truyền giao nó như là sự thật à? 확실하게 전해야 돼요. Phải truyền giao một cách chắc chắn à? 확실한 증인의 말은 힘이 있는 겁니다. Lời làm chứng của người truyền giao chắc chắn thì có sức à? 진리를 갖고 있음에도 불구하고 Mặc dù là mình đang mang theo chân lý à? 전도할 때 자신이 없어요. Nhưng mà trong lúc truyền giảng mình lại không có sự tự tin à? 뭔가 하지 말아야 될 행동을 하는 것처럼 자신이 없습니다. Mình không có sự tự tin giống như là mình đang làm cái điều mà không được làm. 예. 가족들에게 미안한 것 같습니다. Và có vẻ như là mang theo cái lòng có lỗi với gia đình à? 사람들에게 불편을 끼쳐서 뭔가 민망한 듯하게 그렇게 전하는 거예요. Và truyền giao một cách cảm thấy như ngượng ngùng, ngại bởi vì là đang làm phiền đến người khác. 예. Như vậy thì không được. 그러면 그 전하는 사람의 그 태도 때문에 Nếu vậy thì vì cái thái độ của người truyền giao đó ạ, 우리가 전하는 이 복음이 불확실하게 되는 겁니다. nó sẽ khiến cho tin lành mà chúng ta đang truyền giao trở nên không chắc chắn ạ. 물론 우리가 지혜롭게 할 필요는 있어요. Đương nhiên là chúng ta cũng cần phải làm một cách khôn ngoan ạ. 그 듣는 사람의 마음을 잘 살필 필요가 Mình 있습니다. cũng cần phải xem xét kỹ đối phương, tấm lòng của đối phương đã ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 자신감은 있어야죠. mình phải có sự tự tin ạ. 내 안에서조차 자신감이 없어요. Đến cả trong lòng mình mà cũng không có sự tự tin ạ. 이 전도가 사람을 살린다고 하는 자신이 없어요. Mình không có sự tự tin rằng có thể cứu vớt được người này ạ. 그러니까 확실히 얘기를 못 하는 거예요. Nên là mới không có thể nói một cách dạn dĩ được ạ. 아니 듣든지 안 듣든지 Dù người đó có nghe hay là không nghe ạ. 또 싫어할 수도 있고 Có thể là người đó ghét à, 반대할 수도 있지만 có thể phản đối à. 내 마음속에서 자신감은 있어야 됩니다. Tuy nhiên trong lòng mình dẫu vậy vẫn phải có cái sự tự tin à. 그게 맞지 않겠어요? Điều đó chẳng phải là đúng hay sao ạ? 자신감이 없으면 Nếu như 전도할 수 không có 없어요. sự tự tin thì không có thể truyền giảng được ạ. 하나님이 함께 하십니다, 우리와. Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta. 자신 있게 전도하세요. Nên là chúng ta hãy truyền giảng một cách tự tin ạ. 아름다운 소식이 우리에게 있습니다. Chúng ta có tin tức tốt lành, tin lành ạ. 우리는 크게 외치기만 하면 돼요. Chúng ta chỉ cần hô hào thật lớn là được ạ. 물론 말로만 전도하는 것은 분명히 아닙니다. Tuy nhiên ạ, rõ ràng không phải là chúng ta chỉ truyền giảng bằng lời nói không ạ. 당연히 행실이 바른 사람이 전도할 수 있죠. Hành động của người đúng đắn thì mới truyền giảng được, đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 아무리 행실이 바르다 할지라도 cho dù hành động của chúng ta có đúng đắn đến mấy ạ, 입을 열지 않으면 nếu chúng ta không mở miệng ạ, 전도가 안 될 거예요. thì cũng không có truyền giảng được ạ. 우리 마지막으로 출애굽기 한번 Chúng ta cùng 찾아보겠습니다. mở sách Xuất Ai Cập Ký ạ. 출애굽기 4장입니다. Xuất Ai Cập Ký đoạn 4 ạ. 사 장 2절 Đoạn 4 câu 2 ạ. 여호와께서 그에게 이르시되 내 손에 있는 것이 무엇이냐 그가 가로되 지팡이니이다. Đức Giê-hô-va hỏi, con đang cầm vật gì trong tay? Môi-se thưa, một cây gậy. 예. 이 모세가 이제 하나님의 부르심을 받고 Môi-se đã nhận được sự kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ, 이스라엘 민족을 애굽에서 인도합니다. và dẫn dắt dân Israel ra khỏi Ai Cập ạ. 그때 하나님 나타나셔서 Lúc đó Đức Chúa Trời đã hiện ra. 그 모세의 손에 들린 것이 무엇이냐고 물어봤습니다. Đức Chúa Trời đã hỏi Môi-se rằng đang cầm gì trong tay. 예. 이 모세가 갖고 있는 지팡이는 Cái cây gậy mà Môi-se cầm trong tay lúc đó ạ. 모세는 목동 생활했잖아요. Môi-se thì đã làm người chăn đúng không ạ? 그래서 자기 직업과 관련된 지팡이입니다. Nên là cái cây gậy này là cái cây gậy liên quan đến công việc của mình ạ. 20절 보시죠. Câu 20 ạ. 모세가 그 아내와 아들들을 나귀에 태우고 애굽으로 돌아가는데 하나님의 지팡이를 손에 잡았더라.
Môi-se đỡ vợ và các con trai mình lên lưng lừa và lên đường trở về Ai Cập. Ông cũng cầm trong tay cây gậy của Đức Chúa Trời. 이 양을 치던 지팡이가 Cái cây gậy mà để chăn chiên này 하나님의 지팡이가 됐습니다. nó đã trở thành cây gậy của Đức Chúa Trời 하나님이 이 지팡이 사용하셨다는 거죠. Tức là Đức Chúa Trời đã sử dụng cây gậy này 이 전도할 대상은 특별한 사람이 정해져 있는 게 아니에요. Không phải là những đối tượng để mình truyền giảng, là những đối tượng đã được đặc biệt phân ra sẵn 예, 우리의 삶 가운데 전도하는 겁니다. Chúng ta truyền giảng là ở trong chính đời sống của mình 우리 가족들을 전도하고요. Chúng ta cũng truyền giảng cho gia đình. 나와 연결된 모든 사람들이 전도의 대상이에요. Và mọi người được liên kết với chúng ta đều là những đối tượng để chúng ta truyền giảng 학생들을 전도할 뿐만 아니라 선생님도 전도할 수 있고 Học sinh thì không phải chỉ truyền giảng cho mỗi học sinh mà còn truyền giảng cho giáo viên nữa 또 직장 안에서도 Kể cả trong công ty 직장 동료뿐만 아니라 상사와 사장님도 전도할 수 있는 겁니다. Mình không phải là chỉ truyền giảng cho mỗi đồng nghiệp mà mình còn có thể truyền giảng cho cấp trên, cho sếp 하나님이 나에게 맡겨주신 그 직장이 있잖아요. Chẳng phải là có cái công việc mà Đức Chúa Trời đã giao cho chúng ta hay sao ạ? 내가 매일 만나고 있는 사람들, Những người mà chúng ta đang gặp mỗi ngày ở công ty, 그 사람을 전도하는 거예요. chúng ta truyền giảng là cho những người đó nữa 특별한 사람을 전도하는 게 아닙니다. chứ không phải là truyền giảng cho những người đặc biệt 그래서 우리가 전도의 지경도 Bởi vậy nên 전도의 지경을 좀 넓힐 필요가 있고요. chúng ta cũng cần phải mở rộng bờ cõi truyền giảng của chúng ta ra 그리고 담대하게 전도할 필요 있고 và cũng cần phải truyền giảng một cách dạn dĩ 또 성령이 주시는 마음을 가지고 mang theo tấm 전도해야 lòng 됩니다. của Thánh Linh ban cho để truyền giảng 선을 베풀면서 vừa làm việc thiện, 또 좋은 관계를 만들어 가면서 vừa tạo mối quan hệ tốt 그럼 하나님이 분명히 좋은 기회를 또 허락하실 thì 겁니다. lúc đấy thì Đức Chúa 전도하는데. Trời sẽ tạo cho một cơ hội tốt để có thể truyền giảng 내일부터 우리 첫 전도 집회가 있습니다. Bắt đầu từ ngày mai sẽ là đợt hội thảo Kinh Thánh đầu năm nay của chúng ta. 또 우리가 마음이 모여야 전도할 수 있겠죠. Chúng ta cần phải hiệp lòng lại với nhau thì mới truyền giảng được, đúng không ạ? 이 교회에 또 역사하시는 성령의 힘으로 이렇게 전도할 수 있습니다. Chúng ta có thể truyền giảng được bằng sức mạnh của Thánh Linh 그래서 công việc của Thánh Linh 용기를 내시고 Bởi vậy nên mong rằng anh chị em của chúng ta lấy dũng khí 전도하시면 좋겠습니다. truyền giảng thì tốt 전도는요 진짜 귀한 일이에요. Việc truyền giảng là việc rất là quý 구원 받으면 Nếu như nhận được sự cứu rỗi 그 어떤 재물보다도 사람을 건지는 것은 굉장히 귀한 겁니다. Việc cứu vớt một linh hồn là việc quý báu hơn bất cứ thứ gì 재물은 다 없어져요. 재물은 이 세상이 끝날 때 다 없어지는 거예요. Việc cứu vớt linh hồn là việc quý báu hơn bất cứ tài sản gì ở trên đời này. Bởi vì tài sản rồi thì sẽ biến mất 내가 어떤 돈을 어떻게 벌었는지 하나님이 그것을 기념하지 않습니다. Đức Chúa Trời cũng không kỷ niệm rằng mình đã kiếm được tài sản gì và tích lũy được tài sản gì 그런데 영혼을 건지면 Tuy nhiên nếu như mà mình cứu vớt được linh hồn 영원한 처소에서 나를 영접한다고 했습니다. Chúa đã nói rằng những người đó sẽ tiếp đãi chúng ta vào nhà đời đời, đúng không ạ? 그게 남는 거예요. Đó là điều còn đọng để lại 우리가 천국에 가면요. Khi mà chúng ta lên thiên đàng 천사가 세 가지를 물어본다 그래요. có thấy bảo là thiên sứ sẽ hỏi chúng ta 3 điều 여기 어떻게 오셨습니까? Anh chị đến đây như thế nào? 그럼 이제 예수님의 피로 왔다고 Anh chị đến đây bằng 이야기하는 cách 겁니다. nào? Thì mình lúc đấy mình sẽ nói là tôi đến đây bởi huyết của Đức Chúa Giêsu. 또 두 번째 묻는 것은 Và câu thứ hai mà thiên sứ hỏi 혼자 오셨습니까? anh chị đến đây một mình 그걸 묻는다 그래요. Thấy bảo là thiên sứ sẽ hỏi vậy 만약에 혼자 왔다면 Nếu như một mình đến đó 어떻게 혼자 올 수 있으셨습니까? 이렇게 묻는다고 합니다. thì thấy bảo là thiên sứ sẽ hỏi câu tiếp theo là làm sao mà anh chị có thể đến đây một mình được? 어떻게 천국에 혼자 갈 수 있어요? Làm thế nào mà anh chị có thể để mỗi mình đến thiên đàng một mình được? 천국이 얼마나 좋은 곳인데 혼자 갑니까? Thiên đàng là một nơi tốt đẹp như thế nào mà lại đến đây có một mình 다 불러서 같이 가야죠. Đáng nhẽ ta phải gọi cả những người xung quanh để cùng lôi đến đây chứ 이 문둥병자들이요. Những người bị bệnh phong hủi này 이 사람들이 좋아하는 그 대상이 아니죠. Những người bị phong hủi không phải là đối tượng mà người ta thích, đúng không ạ? 다 기피하는 대상이에요. 싫어합니다. Đều là đối tượng mà người ta né tránh và ghét 그 예수님이 사마리아 여인 전도한 거 아시죠? Mọi người cũng biết về việc Đức Chúa Giêsu đã truyền giảng cho người phụ nữ ở Samari, đúng không ạ? 사마리아 여인도 Kể cả 많은 사람에게
좋은 소리 못 들었습니다. Kể cả người phụ nữ Samari này cũng là người không phải là được nghe những cái câu hay, câu tốt, đẹp gì từ những người xung quanh à? 네. 죄도 많았고 Người phụ nữ này cũng có nhiều tội à? 행실이 바르지 못했습니다. Hành động của người này, việc làm của người này thì không phải à? 그런데 Không tốt 예수님 à? 만나서 구원받고 나서 Nhưng mà sau khi mà người này gặp Đức Chúa Giêsu và nhận được sự cứu rỗi à? 전도했잖아요. Người này đã truyền giảng đúng không ạ? 그 말을 듣고 와보라 말을 듣고 동네에 많은 사람들이 왔습니다. Khi mà nghe 예수님께. lời của Đức Chúa Giêsu khi mà nghe lời của người phụ nữ này nói rằng hãy đến và xem ạ, thì nhiều người trong vùng đã đến với Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 그러니까 확실하게 말하는 게 중요하거든요. Quan trọng là mình phải nói một cách chắc chắn và rõ ràng ạ. 비록 Dẫu cho 사람들에게 인기가 없는 사람이라 할지라도 là người không được người khác yêu thích đi nữa ạ, 전도할 수 있습니다. nhưng vẫn có thể truyền giảng được ạ. 예, 그래서 내일부터 있는 집회에 같이 기도해 주시고 Mong 꼭 rằng các anh chị 참여해 em 주시면 cùng 좋겠습니다. cầu nguyện và tham gia vào trong đợt hội thảo kinh thánh bắt đầu từ ngày mai ạ. 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 세상의 많은 사람들 가운데 저희들을 먼저 구원해 주셨습니다. Chúa đã cứu vớt chúng con trước tiên từ trong số nhiều người trên thế gian này. 또 우리에게 이 복음을 전할 책임이 있습니다. Chúa ơi, chúng con có trách nhiệm để truyền giao tin lành này. 우리 마음에 성령을 부어 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài tuôn đổ Thánh Linh vào 또 trong lòng chúng 성령이 con. 주시는 그 마음으로 우리가 담대하게 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể truyền giao bằng tấm lòng dạn dĩ mà Thánh Linh ban cho. 우리에게 뜨겁고 간절한 마음을 허락해 주시고 Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng khao khát và nóng bỏng, 또 영혼을 귀하게 여기고 xem linh hồn là quý báu 또 담대하게 전할 수 있도록 도와주시기 원합니다. và có thể truyền giao một cách dạn dĩ, can đảm. 내일부터 한 주간 있을 그 귀한 집회 가운데 하나님 함께 해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp Ngài ở cùng với hội thảo kinh thánh quý báu được bắt đầu từ ngày mai. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.